Em biết nấu ăn. Em tự tin là mình làm dâu rất là ok. Và điểm mạnh nhất của em đó là trong tài khoản của em đã có được 30 triệu rồi. Nghĩa là bây giờ nói thẳng ra luôn, tài khoản là đã có nhiêu đó tiền rồi đó. Dạ. Trời ơi, quá dữ luôn. Em tên là Tuyết Trang, nhưng mà mọi người hay gọi em là Bắp. Em sinh năm 1987, nhà em ở Vũng Tàu. Nhưng mà hiện tại đang sống và làm việc ở Bình Dương ạ. Em làm gì? Dạ, em là nhân viên rập của một công ty túi xách ạ. Xin mời em giới thiệu về mình. Dạ em xin chào anh Quỳnh Linh và chị Hồng Vân và Chào đặc em. biệt chào bạn nữ bên kia và khán giả trong trường quay. Em xin giới thiệu là em là Trần Văn Phúc, năm nay 32 tuổi, hiện tại là sinh sống và làm việc ở Bà Rịa Vũng Tàu. Phúc làm gì Phúc? Dạ em làm mỹ nghệ sắt và làm vườn. Sắt làm vườn luôn? Dạ làm vườn để bán hay là? Dạ làm vườn tiêu á, về vườn nông sản. Làm tiêu. Dạ. Mời bên đàn gái giới thiệu một chút về ưu điểm khuyết điểm của mình. Dạ, về điểm mạnh của em, ưu điểm của em đó là em rất là thương gia đình. Em biết nấu ăn. Em tự tin là mình làm dâu rất là ok. Và điểm mạnh nhất của em đó là trong tài khoản của em đã có được 30 triệu rồi. Nghĩa là bây giờ nói thẳng ra luôn, tài khoản là đã có nhiêu đó tiền rồi đó. Dạ. Trời ơi, quá dữ luôn. Quá Còn dữ, sao quá tài dữ. khoản của em có nhiêu? Tôi chẳng biết nữa, tại vì công việc của em là vô tài sản, không biết. Tại vì làm vườn không à. Tài sản nằm trong vườn ha. Dạ tài sản. Em có ưu điểm gì? Dạ điểm mạnh của em thì phải công việc có một trách nhiệm trong gia đình, thì em là không muốn là sự bất hiếu, thì vì em rất là gia đình, thì vì ba mẹ rất là già rồi nên em phải chăm sóc gia đình. Nói chung mình tự lập với lại cầu tiến là nhanh mạnh nhất, và điểm yếu cũng có nhiều một chút. Thí dụ vài điểm khuyết điểm của em nào? Thì cái điểm thì hay mau quên. Nói chung là viên việc thì làm bên mỹ nghệ sắt thì những lúc hàng đem ra rồi những lúc quên những bó hàng, hoặc là quên những cái kèm mà búa gì đó, thì về nhiều lúc chạy ra hồi quên thì phải chạy lại. Rồi, hay quên thôi. Thì cũng như là nhát những bọn nữ là kiểu như ít nói, nhưng mà quen thì cũng nói nhiều một chút, đôi khi cũng mềm yếu thì hơi trầm tính, đôi lúc thì cũng có nói chuyện nhiều, mà đôi lúc thì cũng ít nói lắm. Bên đàn gái đường tình trường thế nào? Đúng rồi, em nói về cái chuyện tình yêu của em đi. Dạ, thật ra em trải qua được là 2 mối tình chính thức. Mối tình đầu tiên thì thời trẻ trâu á, là từ năm lớp 12. Lúc đó cũng còn nhỏ quá nên chưa suy nghĩ chín chắn, thì là nghỉ Chia chơi. tay Dạ. được mấy năm? Dạ, mối tình đó cũng 5 năm ạ. 5 năm mà chia tay nhau rồi. Mối tình thứ gì? Dạ, mối tình thứ hai thì em quen một bạn cũng ở xa, nhưng bạn đó thì nhỏ tuổi hơn em. Thì là trong mối tình này thì là do em quá hời hợt nên là cũng không có xem trọng tình cảm của bạn, cộng thêm là một phần là phía tác động của gia đình nữa, cho nên là cũng nghỉ chơi nhau luôn ạ. Nghỉ chơi mà ai là người chủ động nghỉ? Dạ em là người chủ động nghỉ. Rồi quen được mấy năm? Dạ cũng hơn 5 năm ạ. Hơn 5 năm luôn? Dạ. 10 năm yêu đương? Dạ. 2 mối tình 10 năm là cũng có nhiều trải nghiệm lắm đó. Còn em trai, em có mấy mối tình rồi? Dạ em có 2 mối tình. Một mối tình thì còn nhỏ thì đơn phương thôi, thì bị thích bạn nữ đi ngang thì hay nhìn một chút vậy thôi. Còn một tình thứ hai thì kéo dài được 3 năm. Tại sao chia tay? Tại vì bên nữ thì gia đình đó thì muốn sự giàu sang á, nên lúc đó cuộc sống em khó khăn nên em bên nữ không chấp nhận. Nên rồi em phải tự lập, vì muốn là không muốn để mọi người phải coi em một ánh mắt khác, nên phải quyết tâm và công việc của mình để về xây dựng về ở quê nhà. Từ đó chúng ta mới cố gắng nỗ lực hơn để mình có một cái kinh tế nó khá lên để đừng ai coi thường mình, đúng không? Dạ đúng rồi. Bây giờ bên em gái em muốn tìm một nửa yêu thương của mình như thế nào? Dạ thì em là muốn tìm một bạn trai là biết thương yêu gia đình, tự lập, với bạn đó không có quá kiểm soát em ạ. Em không thích cái bạn đó là kiểm soát em nhiều? Dạ đúng rồi ạ. Cái sở thích của em là cái gì? Cái đam mê của em là cái gì? Dạ sở thích của em á là đi xem phim nè. Khi tắm á thường hay là hát, mà hát rất là to. Còn em rất là thích đi chơi. Đi chơi, đi phượt đó hả? Dạ đúng rồi ạ. Chào em gái dễ thương. Dạ, em chào anh ạ. Em có một mẫu hình lý tưởng nào không? Dạ em thích bạn trai cao, ốm, không có mập. Cao ốm, không thích mập. Dạ em không thích bạn trai mập. Được á. Em ghét nhất đàn ông là điều gì? Dạ vũ phu. Tại em không thích bạn trai vũ phu ạ. Đúng rồi. Không có đâu, không có đâu bạn ơi, tại vì mình rất là hiền. Bạn ấy rất là ít nói. Em vậy cũng được ha. Dạ đúng rồi ạ. Bạn đó ít nói mà nói lẹ đó. Nhiều khi sợ mất á, coi chưa gì cái phóng vô hết hồn á, sợ liền. Bạn yên tâm đi, tôi rất hiền. Tôi cảm giác như bạn
bạn cảm thấy rằng cái đối tượng bên đây rào của bạn là hình như là đúng gu với bạn hay sao Bạn ở á? đây là rất là Cho nên là rắn bạn cảm rỏi giác nha. như bạn không muốn bị ruột đi cái cơ hội này đúng không? Dạ, tại vì khi đi thì gia đình ai cũng biết là cũng phải hy vọng là khi một lần đi thì phải có một tin vui về trong gia đình, thì ba má cũng phải lớn tuổi rồi nên muốn là phải có một phải ai cũng một lập gia đình để cho yên phận những người cha làm mẹ. Bây giờ em nói cho chị Vân biết là em muốn tìm một người yêu như thế nào, mẫu hình lý tưởng của em là gì? Thì em vẫn mỗi người bạn nữ là có sự trách nhiệm, không có sự mà lăng nhăng. Tại vì nếu trong tình cảm thì em rất là chân thành. Còn mỗi người thì em thích người tròn tròn, nhưng mà em vẫn thích người phụ nữ tóc dài, thì tóc dài rất là đẹp. Tóc dài Dạ. và hơi Này tròn dễ tròn. thôi, để tóc Dạ. nó dài thôi. Dạ. Hôm nay em đi với ai? Dạ, đi với cháu và bạn. Cháu ruột á hả? Dạ, cháu ruột. Rồi hỏi ý kiến cháu coi làm sao. Dạ con chào chú Quyền Linh và cô Hồng Vân. Dạ con là cháu của cậu ạ. Con thấy chị bên này rất là dễ thương và con nghĩ cậu nên bấm nút liền luôn, đừng có chờ. Con mong là chị và cậu có thể cho nhau một cái cơ hội để có thể tìm hiểu nhau và có thể đi xa hơn ạ. Con cảm ơn. Rồi, cảm ơn con. Em đi với ai? Dạ hôm nay em đến chương trình với em trai, anh rể và mấy bạn ở công ty ạ. Em trai, anh rể. Dạ, em xin chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân và anh Phúc và nhà trai và toàn thể mọi người có trong văn phòng. Dạ, em là em trai của chị Trang. Thì nãy giờ có theo dõi đây thì anh Phúc đi thì cũng đặt ra được cái điều kiện của chị là không được hết, nhưng mà cũng được 2/3. Cái thứ hai nữa là cái tính cách này anh là vui vẻ. Thứ ba nữa là cái thật thà. Cái điểm mạnh của gia đình nhà em là nông nghiệp. Tại vì nhà em là có 4 kỹ sư cây trồng rồi. Thì chắc em nghĩ là vấn đề về anh đã thích nông nghiệp thì quá hợp với gia đình em nữa. Thì em nghĩ chắc đó là cái điều mà bố em cần. Dạ. Hàng chi nãy nó trồng tiêu ở dưới thích quá ha. Dạ đúng rồi ạ. Con rất là mừng quá rồi, ta mở rào đi. Mở rào. Rồi, bắt đầu đi em. Chào bạn. Chào. Thì mình có món quà của cây nhà lá vườn, thì nó thật chất hơn vì bản chất của mình là thực tế. Thì ở đây món quà thì chắc có lẽ nó hơi đậm bạc, nhưng mà đó là một sự chân thành. Cảm ơn bạn ạ. Thôi anh em rồi đi chứ nhìn em già lắm. Bạn Dạ. bên đây mới trẻ nè. Chứ em cứ mạnh dạn anh em rồi đi. Rồi, cảm ơn anh rất nhiều. Ở đây con gửi cho Linh và chị Vân một quà. Cảm ơn em. Người được có một chút. Rồi chị cảm ơn Rồi, em, gì nhưng bạn mà Tiêu ha. em Dạ, dạ, em cái mở nhẫn ra đi coi là bạn gái tặng cái Dạ, gì dạ, rồi đây đang chuẩn nữa. bị. Bạn ấy tặng cho mình đúng là tiêu. Một cái khăn choàng. Mở cái khăn choàng ra rồi quấn lên trên cổ coi nó có hợp hay không nè. Tặng khăn là Để đúng vậy rồi đó. đó, để vậy được rồi, đó, để vậy đó. Ê, cái này đi hái tiêu rất là ok ạ. Mình trùm xuống dưới đây nè, nó đỡ nắng. Thật ra là Không, đúng rồi đó. Đâu bây giờ Bạn em ấy ra tặng em không cột có- cho bạn theo cái ý Không của có em vậy. đi. Em Ý bạn cột. nó vậy nè, dạ, đó. đúng rồi ạ. Chắc là miền Tây. Vậy cho nó đỡ nắng nè đó. Dạ, đúng rồi, có thể làm như vậy. Đó vậy đó. Rồi nghĩ nhiều. Nắng này là mình sẽ có thêm cái khăn đa năng nữa, mình trùm như vậy nữa đi hái tiêu rất là ok. Dạ. Chăm lo cho vậy đỡ quá rồi, đeo Dạ, luôn. dạ. Đeo Rồi, luôn. thôi nhưng mà bây giờ thì là mình hoàng vậy nè. Đeo gì luôn đó. Đúng không? Đó, đúng rồi, vậy Vậy đó. đi. Rồi đó, ai nói chuyện đi. Như vậy là ở cái bữa bà Vũng Tàu là ở khúc đoạn nào? Nhà em ở huyện Châu Đức, xã Xuân Sơn ạ. Dạ, Chỗ nhà em chỗ- trồng rất là nhiều tiêu ạ. Với lại mùa này đang là mùa tiêu á, nếu anh Đúng rảnh rồi. thì có thể vô phục nhà em hái tiêu với. Rồi. Em nghĩ chắc là anh biết hái tiêu ạ. Đi nông dân chính gốc luôn, chắc tại là vì chắc chắn là bản biết chất rồi. là người nông. Khiên thang đồ đều được hết đúng không ạ? Tại vì nhà làm mỹ nghệ sắt thì khiên thang 5-6 mét bình thường, tự Rồi. khiên á. Quan điểm Vâng, về thích lắm. hôn nhân gia đình thế nào của mỗi bên? Trong tình yêu thì em suy nghĩ như thế nào? Dạ em đối với em thì phần nhất đó là sự tin tưởng lẫn nhau. Và cái thứ hai là tôn trọng ạ. Đúng rồi, tôn trọng. Và sự tôn trọng nó đi hàng đầu. Thì trong tình yêu thì phải giữ thông cảm, phải chia sẻ. Chứ mà không có biết chia sẻ hay là không tôn trọng lẫn nhau thì dù có đến với nhau thì không có được hạnh phúc. Dạ. Nếu như mà mình tiến tới xa hơn đó thì khoảng bao lâu thì em có thể tiến tới hôn nhân? Theo bên anh thì nghĩ là khoảng 6 tháng hay 1 năm. Thì trong một cái tình cảm thì phải có một cái thời gian để tìm hiểu sâu hơn. Mình cảm thấy sống thì không muốn được khoảng cách, là mình không muốn khoảng cách nó gần xa nữa, thì mình sẽ đến tiến một hôn nhân nó sẽ hoàn hảo hơn. Còn đối với em thì trong năm nay luôn ạ. Tại vì 2020 rất là đẹp ạ. Dạ, cưới vợ phải cưới liền tay. Để lâu ngày thiên hạ dèm pha thì mình cũng muốn thời gian tốt cùng bên gia đình nữa.
Rồi, bây giờ em tiến tới nắm tay cô ấy và hát tặng cô ấy một bài nào đó để mình Thấy cảm bạn nhận này- về nhau. Thấy bạn Nam có cái nét của anh Chế Linh á. Đúng rồi. Bạn có thích cái dòng nhạc của anh Chế Linh không? Dạ em thích hát cùng bolero hoặc là miền Tây Nam Bộ, nhưng mà thấy lần đầu tiên mà cũng hơi run, nhưng mà thể một câu hai câu, tại vì hôm nay mấy bữa nay thì nước đá nó hơi bị khan tiếng một chút xíu. Hồn lỡ xa vào đôi mắt em, chiều nào xòa tóc ngồi bên xem, thầm ước nhưng nào đâu dám nói, khép tâm tư lại thôi, đường hoa vẫn chưa mở lối. Hay quá, em gái. Đứng đó cho em gái hát. Đối Em lại gái. đi. Lỡ buồn lời yêu anh, sợ anh xa lánh, biết sao giờ về chỉ thấy nắng trong tim mình. Say you do, say you do. Rồi, Bao nhiêu? bây giờ ta đã trải qua một cái thời gian cũng khá dài ha. Bây giờ trong suy nghĩ, trong lòng của em nghĩ thế nào, em hãy nói cho gái biết hết đi, rồi chúng ta sẽ tiến hành bấm nút. Suy nghĩ của em thì hiện tại thì cũng thấy một sự hồi hộp, và thấy bạn nữ bên kia cũng dễ thương và cũng rất là tốt về tình cảm, về tương lai thì có sẽ là cho em một cái niềm tin để em tiến tới xa hơn trong chương trình. Thì em muốn nữ thì sẽ có nhau một cơ hội để tìm hiểu thêm một thời gian, hay là một thời gian nào đó thì mình sẽ cảm thấy là đi xa hơn và mãi mãi trên con đường. Rồi, còn những suy nghĩ bằng nữ, chúng ta sẽ nói chuyện bằng nút bấm. Để tay vào nút bấm đi hai bạn. Chuẩn bị nha. Khi bấm nút, chúng ta quyết định hẹn hò với nhau, là trao cơ hội, trao duyên cho nhau để cùng nhau tiến xa hơn nữa. Và khi bấm nút, chúng ta phải nhớ có trách nhiệm với nút bấm đó. Đừng bấm vì tất cả điều gì cả, bấm vì trái tim của mình rung động. Chuẩn bị. Hồi 3, hộp. 2, 1. Hết thời gian. Chúc mừng. Trời Đẹp, ơi, rất đẹp, rất là đồng điệu rất nghe lên. đồng điệu luôn. Trời ơi. Nào hãy nắm tay nhau. Bây giờ mình xin phép gia đình đặt nụ hôn đầu tiên trong ngày hẹn hò này đi. Xin phép em trai và là anh chị là chú trường quay cho Phúc xin hôn một gì. Đi du lịch là nói hơi nhiều đấy. Thì vậy chết rồi. Nói nhưng mà nói đúng lúc đúng chỗ thôi, đừng có nói nhiều quá. Một tà áo dài thước tha. Mời em, mời em. Em rất là ấn tượng với chị ở cái nhìn ban đầu. Cảm ơn em rất là nhiều, mời em ngồi. Dạ. Em tên gì? Em tên là Mai, em hiện tại là 21 tuổi. Em làm sale cho một công ty du lịch. Làm sale cho công ty Dạ. du lịch. 21 tuổi. Dạ. Xin mời bạn trai. Mời bạn ngồi. Chào anh. Wow. Bạn đang làm nghề gì vậy? Thú thiệt là em đang làm chung ngành với lại bạn kế bên. Nãy bạn nghe rồi. Dạ vâng ạ. Bạn làm du lịch luôn. Dạ em làm hướng dẫn viên du lịch. Hướng dẫn viên du lịch. Trời ơi, sao phù hợp quá vậy? Phù hợp quá. Dạ em tên là Nguyễn Trung Nam, năm nay 23 tuổi. 23, lớn hơn bạn kia 2 tuổi. Dạ. Làm chung nghề và bảnh trai người ta gọi là bảnh hỏn á. Mai nè. Dạ. Em bắt đầu làm cái công việc du lịch này được bao lâu rồi? Dạ, thường em mới bắt đầu được 6 tháng thôi chị. Tại Vậy vì còn- em mới tốt nghiệp. Chị nghĩ Mai đi nhiều nơi, tiếp xúc làm việc nhiều như vậy thì Mai phải có nhiều mối quan hệ chứ. Tại sao lại một mình, tại sao vẫn cô đơn chiếc bóng? Dạ, cái đó cũng là lý do em gặp gỡ nhiều người quá. Có lẽ là làm cho em trốn và ngợp quá nên là Bị bảo không- quà phải không? Dạ, Ngày nào đúng cũng rồi. gặp vậy hết thì bảo quà rồi Dạ đúng đúng không? rồi. Bạn trai, tôi thấy rằng bạn hình như là mặc đồ có vẻ nghiêng về hoài cổ nhiều quá. Thú thật là với anh Quyền Linh là em thích những cái gì thuộc về ngày hôm qua. Em yêu những công trình kiến trúc của Pháp, và đặc biệt là cái nhịp sống của Sài Gòn xưa, rất là chậm và rất là lặng. Hình như thấy bạn có một cái harmonica. Vâng, đây là một có thể gọi là đây là một người bạn của em. Nếu được thì chắc là sẽ gửi tặng các bạn một bài được không ạ? Đi.
đó người ta biết thổi kèn. Thế thì em có sở trường gì không hay là sở thích gì không, em giới thiệu đi. Dạ, sở thích của em là cũng là thích hát. Hát, em hãy hát một đoạn nào đó, một bài hát, một khúc hát nào đó mà em thích nhất gửi tặng bạn nam cũng như là tất cả chương trình. Dạ được ạ. Rồi, vỗ tay. Em đi trên cỏ non mọc ôm đôi bờ đường đê, em che nghiêng nón lá chân rụng rèo qua nhịp cầu tre. Quê hương em ở ngoài thành sông Nhà Tranh, ngân thêm mấy sông vượt mấy đồi. Dầu trời lên đỉnh cao mây núi cũng lặn lội về thăm. Anh nghe tiếng hát, giọng hát bên đây như thế nào anh Linh? Anh nhận xét thật đi. Ngọt ngào, đôi khi nó thấy hụt hơi chút xíu. Hụt hơi là vì người ta rung. Mình đang nói về cảm xúc, mình đang nói về cái âm điệu rất là nhẹ nhàng. Thế bây giờ cho em tò mò, em hỏi bạn nam bên kia là cái mẫu người lý tưởng của bạn nam bên kia là như thế nào, để xem bên đây người ta có đáp ứng được không nè. Thú thật là mẫu người lý tưởng của em lại là một mẫu người khá truyền thống. Khá truyền thống, bên đây là quá truyền thống nhưng luôn. mà cũng hơi bất ngờ là bởi vì em nghe cái bạn đang ngồi bên kia mặc áo dài, bởi vì với em chiếc áo dài là chiếc áo đẹp nhất mà người con gái đâu mà. Tôi thật sự là tôi không tin bạn. Hả? Bởi vì một người đẹp trai thế này, dễ thương thế này, cũng tài năng thế này, tại sao bạn lại không có bạn gái? Tôi không tin điều đó. Thú thiệt với anh là đã từng có bạn gái thì đúng. Khi mà em nói với họ là mình làm hướng dẫn, thế là các bạn bỏ đi một nước. Các bạn cứ sợ là hướng dẫn đi đây đi đó, thế nào cũng đông đưa. Nhưng mà thực sự là riêng bọn em có thể nói là không biết bạn bên đây có đồng ý hay không, là hướng dẫn bọn này cũng rất là trung tình đúng không ạ? Mai ơi, thế thì em có đồng ý với cái lời giải thích của bạn trai bên kia hay không? Em nghĩ thì ngành nào cũng vậy, tùy theo mỗi người thôi chứ không thể nào qua đủ cả nắm hết. Riêng em thì mẫu người lý tưởng của em là như thế nào? Dạ đầu tiên là em thích người bạn của em lạnh lùng. Hả? Thường thì làm nhiều hơn là nói. Em không thích người ta nói, con trai mà nói nhiều em không thích. Bên đây nói hơi nhiều nha, hướng dẫn viên du lịch là nói hơi nhiều đấy. Kỳ vậy chết rồi. Nói nhưng mà nói đúng lúc đúng chỗ thôi, đừng có nói nhiều quá. Đúng rồi, cái đó người ta nói hái ra tiền đó em. Ở đây nói nhiều chỗ nào có khách đều nói hết. Bạn trai, người ta thường nói rằng là thường trong nghề khó yêu nhau lắm. Bạn nghĩ như thế nào câu nói này? Người trong nghề thì hiểu về cái tính chất công việc của nhau và có thể thông cảm cho nhau. Nhưng nếu hai người cứ bạn cũng về hướng dẫn viên du lịch, ví dụ như bạn gái của bạn cũng hướng dẫn viên du lịch, hai người về có con xong rồi hai người đi hướng dẫn viên du lịch hết, vậy thì con ai sẽ hướng dẫn? Chắc là sẽ là một mà trong hai người đi, còn một người ở lại. Bạn nghĩ bạn gái bạn đi hay là bạn đi? Người xưa có nói là người đàn ông thì xây nhà, người đàn bà xây tổ ấm. Do vậy là chắc là người đàn ông sẽ đi. Mai nè, bên đó bắt bạn là phải ở nhà để lo cho đàn con thơ ngây thì bạn nghĩ sao? Em không đồng ý nhà. Không đồng ý? Dạ. Em đồng ý là em có thể ở nhà, đó là nghĩa vụ và trách nhiệm. Nhưng mà người bạn của em cũng phải hiểu được là em phải đi ra ngoài. Em vẫn khao khát được làm việc. Vẫn được làm việc. Em không thích mẫu người như thế nào? Em không thích mẫu người đàn ông. Đầu tiên là em nói rồi đó, là nói nhiều. Rồi tính gia trưởng, phải bắt theo ý của họ. Đã bắt ở nhà là người ta không có ở nhà đâu đó. Dạ. Xong rồi đó, hiểu rồi đó. Sao? Còn mẫu người của em thế nào? Vừa có thể lo được việc ở chỗ làm, nhưng mà vừa có thể phụ với em, tức là em sẽ phụ với lại người bạn của em để lo chuyện nhà được. Đồng ý cho em đi làm rồi đó. Bên kia đã nhượng bộ, còn bên này thì chúng ta tính sao? Trước khi tính sao thì để chị nhìn cái đã. Xuống giá một chút nha, cái bên nào cũng cao giá là ế à. Cái gì vậy? Anh xích ra. Coi đi có được không? Kệ coi đi thử coi được không? Coi đi nè. Không được không? Mẫu người nó vậy nè. Xích ra coi. Nhìn mặt anh hoài chán muốn chết. Anh chào chị. Chị chào em. Trời ơi, sao mắt chị đắm đuối vậy? Chị đắm đuối thay cho bạn ấy. Chị không ngờ, nãy giờ chị không ngờ. Chị rất là bất ngờ, chị rất là ấn tượng với bạn gái của chị bên đây rồi. Nhưng mà chị nhìn thấy em rồi, chị còn thấy em mong manh hơn nữa. Mong manh như lá cỏ.
Chào em. Trời ơi, chị bất ngờ quá, chị bất ngờ quá em. Lần đầu tiên chị coi xong mà chị xin giữ bí mật. Coi gì? Em tự nhìn. Dạ coi mặt bạn trai giùm. Bây giờ anh sẽ xem giùm em là anh hướng dẫn viên du lịch cho em. Dạ ok anh. Gì em giật mình, em thấy mặt anh Quyền Linh mà em giật mình. Bạn kia thích hoài cổ, ở đây không có cổ, Áo dài không cổ, nhưng mà cũng hơi hiện đại, cũng dễ thương, cao 1m9. Để chơi vậy thôi chứ tôi thấy rất dễ thương bạn. Thí dụ như bạn thích hoài cổ nhưng người kia quá hiện đại thì sao? Em nghĩ là khó có thể hòa hợp được. Có thể hòa hợp đúng không? Dạ vâng. Và bây giờ chúng ta thử gặp nhau, chúng ta sẽ biết điều đó. Xem có hòa hợp hay không. Nào. Mời em. Kéo màn lên. Xin mời. Các bạn có 2 phút. Xin mời. Chào anh. Chào bạn. Dạ. Bạn có hay đi tour không? Dạ có. Thường rảnh bạn hay làm gì? Ngủ. Dạ. Chắc là bạn ngủ nhiều lắm ha. Dạ đúng rồi. Nhìn anh cũng hồi cổ thiệt. Bữa nay mà em mặc cái giày trắng thì chắc hợp với anh hơn. Nếu mà cầm thêm bông sen này quá hợp. Đúng rồi. Ông súng được không? Dạ bông súng nấu canh chua chị. Trời ơi, đốt chát với tôi quá, du lịch mà lanh quá. Quê anh Trần Minh ạ. Quê anh miền Tây. Dạ quê em miền Trung. Quê anh tỉnh nào? Bình Thuận. Có thích thanh long không? Dạ có. Được á. Dạ. Sao ạ? Không. Là anh thích thanh long. Anh thích thanh long. Thì gặp nhau nói chuyện khác, nói chuyện thanh long. Hết giờ. Gì nhanh làm giật vậy? mình. Gì nhanh vậy? Bây giờ mình nhấn chuông, mình hẹn hò rồi, mình muốn nói gì mình nói. Bây giờ theo quy định của chương trình, các bạn hãy đặt tay ra phía sau ghế. Có một cái nút màu đỏ. Trong vòng 3 giây, nếu như các bạn đồng ý muốn hẹn hò với nhau thì các bạn sẽ nhấn nút. Còn nếu các bạn không muốn hẹn hò với nhau thì các bạn không cần nhấn nút. Bây giờ các bạn hãy đặt tay vào vị trí đi ạ. 3 2 1 bắt đầu nhấn. Chúc mừng hai bạn. Tôi nghĩ rằng hai bạn sẽ chờ đợi cái giờ phút bấm lâu lắm rồi, thành ra chưa kịp đếm hết các bạn bấm trước rồi. Bây giờ bạn còn thích hoài cổ nữa không? Dạ chắc là phải thay đổi chút. Bạn cảm nhận thế nào mà bạn nhấn nút với người bạn gái? Bởi vì em nghĩ là một người đã tự tin khoác lên mình một cái áo dài, một chiếc áo dài đặc biệt là của người Việt Nam thì người đó phải là người Việt Nam. Chắc tôi không mặc áo dài, chắc tôi không phải người Việt Nam quá à. Chiếc áo dài ấn tượng đối với bạn. Dạ. Tôi hỏi ý bạn là đối bạn gái của bạn kìa. Dạ chắc là cùng ngày có thể hợp tác được. Còn em sao lại em lại nhấn nút chọn bạn trai kế bên? Em thấy Hay chỗ nào? thì anh đã đàn em hát được, anh đã thổi kèn em hát được. Chúng ta có thể kết hợp nhau ra đường. Chúc mừng các bạn. Tôi nghĩ rằng ngày hôm nay là một ngày rất đẹp của các bạn. Những tấm vé xem phim sẽ giúp các bạn đến gần nhau hơn, sẽ hút đúc thêm cho bạn tình cảm mặn nồng hơn, và hy vọng rằng những điều tốt đẹp đang chờ đợi các bạn phía trước. Dạ vâng, dạ em cảm ơn chương trình, cảm ơn chị Quyền Linh, anh Quyền Linh, anh Quyền Linh và chị Cát Tường của em cũng hồi hộp. Không biết bạn bên này có hồi hộp như em, riêng em rất là hồi hộp. Mọi người cảm ơn mọi người ạ. Có mấy chiếc xe được? Dạ quá trời luôn. Quá trời chiếc xe hả? Dạ. Về ngoại hình em nghĩ là cao em quay đầu, về cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Khó quá. Cái đầu ở đây cao lắm. Tóc không? Cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng anh à. Rồi gì nữa em? Dạ người đó phải cao to, tại vì phải cao to. Một tà áo dài thước tha Linh ơi, một tà áo dài thước tha duyên dáng. Trời ơi xinh quá, chị ngưỡng mộ em quá. Em năm nay bao nhiêu tuổi rồi, em tên gì? Tên là Lê Thanh Tâm. Năm nay Tâm. em 22 tuổi, em vừa mới tốt nghiệp đại học xong. Chuyên ngành của em là chuyên ngành marketing. Rồi xin mời bạn Nam. Cái gì vậy? Cái gì mà la dữ vậy? Trời ơi. Cái gì vậy anh? Rồi làm em hồi hộp quá ủng hộ lên. Duyên Đông quá hả? Dạ fan. Fan hâm mộ hả? Trời ơi, giống như nghệ sĩ ta. Bên đây fan hâm mộ nhiều lắm nha. Sao Giờ chỉ mong cái fan bên ngồi bên kia hâm mộ nữa là đủ nha. Bạn tên gì?
Dạ em tên là Nguyễn Hoàng Linh ạ. Hoàng Linh. Dạ. Bạn của Quyền Linh. Dạ. Bao nhiêu tuổi? Dạ năm nay em 22 ạ. 22. Dạ. Bạn đã tốt nghiệp đại học? Dạ em vẫn đang học đại học ạ. Ủa ở lại lớp hả? Sao vậy? Dạ em học thêm trường nữa. À, học thêm trường nữa. Học thêm một trường đại học nữa. Nhưng mà đã tốt nghiệp được trường nào chưa? Dạ tốt nghiệp một trường rồi ạ. À, chị ngưỡng mộ em quá. Ngoài đang đi học đại học bạn còn làm nghề gì nữa? Dạ em hiện đang là giáo viên thanh nhạc ạ. Giáo viên thanh nhạc dữ nha. Bạn dạy lâu chưa? Dạ cũng được 2 năm ạ. Ủa bạn đang học đại học sao bạn có khả năng dạy thanh nhạc nữa? Dạ cái trường trước kia em học là nhạc viện thành phố ạ. Wow, học nhạc viện thành phố. Dạ. Dữ rồi nha. Dạ. Vậy bạn có thể hát một vài câu cho bạn kia nghe nó mát được. Em xin gửi đến mọi người một sáng tác của nhạc sĩ Võ Tiện Thanh, bài hát được mang tên Ngày Đẹp Tươi ạ. Hãy bước xuống phố với nụ cười tươi dịu dàng, đón lấy nắng sớm chiếu qua hàng cây buổi sáng. Muốn cất tiếng nói thiết tha dành cho mọi người mà lòng ta bồi hồi mãi, ngại ngùng chi một lời nói để dòng thời gian trôi qua. Đôi khi ta đã trôi qua một giây tuyệt vời, và hình như đôi khi ta muốn nói ra lòng cứ bồi hồi. Tự tin lên nhé, ta sẽ có phút giây đẹp tươi tuyệt vời. Na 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 na. Hay quá. Ngoài cái việc ca hát nữa bạn còn làm gì nữa không? Dạ em MC. Hả? Dạ. Thôi qua đây ngồi đi. Dữ ta. Thôi đừng có mà lấn áp bên đây quá, để cho bạn nữ người ta giới thiệu khả năng của mình nữa nè. Em ơi, anh có tài gì không em? Mình phải biểu diễn lại chứ em. Mình thua sao? Về cái mảng mà ca hát này chắc phải đành lép vế với bạn nam. Vì còn cái gì mà mình lấn vế không? Chắc có thể là chơi trò chơi, sinh hoạt với thiếu nhi là lợi thế của em. Nhất cái thứ hai là em có khả năng quản trò, tại vì do em được đào tạo gì về vấn đề là đi hoạt động các sinh hoạt cộng đồng nhiều. Dạ, hiện tại thì em đang làm gia sư tại nhà, là dạy kèm cho các bé khóa cấp 2. Cấp 2? Dạ. Chị nghĩ là em có rất là nhiều bạn bè, vì là mình sinh viên mà, rồi năng động duyên dáng như thế này, thì tại sao mà em không có được một người bạn trai cho mình, hay sao mà em đến với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò? Dạ, thì do trước đây á, thì cái niềm đam mê của em á, là hoạt động từ thiện, các hoạt động tình nguyện xã hội. Em từng là chủ nhiệm câu lạc bộ marketing. Chủ nhiệm câu lạc bộ marketing? Dạ vâng, thì hầu như thời gian của em dành cho niềm đam mê của mình, cũng như là trau dồi kiến thức ở trường đại học. Có thể là lo làm quá nên không có thời gian để tìm bạn trai đúng không? Chắc có thể là vậy, nhưng các bạn trai cũng sợ. Nếu như em có được một người bạn trai thì em mong muốn người bạn trai của mình sẽ như thế nào? Trước tiên em về tính cách em có 3 chữ C dành cho người ấy. Là sao em? Thứ nhất là trung tình, thứ hai là chia sẻ, và thứ ba là chân thành. Bên đó có được chữ C nào không vậy? Bên đây có mấy chữ C được? Dạ quá trời luôn. Quá trời chữ C hả? Dạ. Về ngoại hình em nghĩ là cao một cái đầu, về cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng. Khó quá. Cái đầu bên đây cao lắm. Tóc không? Cả nghĩa đen lẫn nghĩa bóng anh à. Rồi gì nữa em? Dạ, người đó phải cao to, tại vì phải to. Cao To. Được. Rồi. Dạ, phải là người vui vẻ, hài hước. Chị thấy hình như bạn nam bên kia là fan nhiều quá, chị em là hơi lép vế rồi. Bạn đẹp trai, dễ thương, nhiều fan như vậy, nhất bạn fan nữ ngồi cười tươi, thiệt là tươi luôn, cười quá thì cười luôn. Rồi hát hay, rồi dạy hát, rồi làm MC nữa. Hỏi lý do ế không ai tin á. Có cái tật gì không thì khai luôn đi, đừng để tôi phát hiện à. Dạ em nghĩ là chắc là ngày xưa mẹ em cũng nói là đừng nên quen bạn gái sớm. Với lại em nghĩ chắc là em khó. Em khó là khó làm sao? Dạ đôi khi em cũng yêu cầu là cô gái mà em muốn thì cũng phải là một cô gái thông minh và biết ứng xử. Thông minh bên kia có rồi đó. Dạ. Dạy marketing mà. Dạ. Ứng xử có luôn. Tiêu chuẩn của bạn chỉ vậy thôi. Dạ. Để tôi xem bạn bên kia thế nào. Nhìn là hết hồn liền. Trời ơi, gì vậy? Trời ơi, giờ tôi muốn ngồi ghế đỏ sao luôn. Hôm nay bạn sẽ không bao giờ uổng công, tôi nói thật á. Hồi nãy giờ là tôi tò mò lắm.
Từ tò mò tôi chuyển qua là bực bội. Tôi mà coi mà không giống như nãy giờ vỗ tay nghe là tôi dùi dập cho rồi thấy cái cảnh. To đều. Không, cái này là mũm mĩm múp míp. Mà sao mắt không có to? Ồ, mắt màu đen là vậy đó. Mắt màu đen à? Mắt thì nhỏ xíu vậy. Thấy chị không? Dạ thấy. Thấy chị đẹp không? Dạ đẹp. Chị cảm ơn em. Dạ. Chị thấy em cũng rất là dễ thương. Dạ. Em hát rất là hay. Dạ. Chị hy vọng là em sẽ chọn được bạn gái. Dạ. Chị đang tò mò. Miệng lưỡi. Em làm bạn gái của chị bên đây tò mò rồi đó. Rồi, bây giờ chúng ta chuẩn bị kéo màn lên. Nào, mời bước màn. Đừng làm mất thời gian của nhau nữa. 2 phút dành cho hai bạn. Bắt đầu. Không biết bạn có thích ăn kem không? Trời, ta đã mập rủ ăn kem nữa trời. Dễ ăn lắm. Dễ ăn, dễ nuôi. Bạn có câu hỏi hỏi mình không? Bài Trần, em không nhớ em hỏi gì nữa giờ. Bạn có thích những người năng động hát hò không? Bạn có định kiến gì về những người đi hát không? Mình rất thích những cái bạn nam mà gọi là rất là hòa đồng, rất là năng nổ. Đặc biệt là trong những buổi sinh hoạt tập thể mà biết cầm cây đàn này là quá tuyệt vời. Hoài vậy. Dấu hiệu của tình yêu. Dạ dạ. 5, 4, 3, 2, 1 hết thời gian. Nói chuyện không chịu nhìn đây mà cứ nhìn mặt tôi hoài chi vậy trời. Thiệt khổ Bối ghê. rối. Giờ chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để ta quyết định đồng ý hẹn hò hay không. Một, 2, 3. Dọn gì đấy? Dọn đâu vậy? hết thời gian. Rồi, mời bạn đứng dậy. Mời bạn. Một cái điều mà tôi nghĩ rằng không chỉ có tôi và các Tường và các bạn đang ngồi dưới cũng rất tiếc. Các bạn rất là dễ thương và tài năng. Cho chị hỏi bạn nam một tí, tại sao em lại không đồng ý hẹn hò với bạn nữ? Dạ em muốn người bạn gái của em thì không tham gia hoạt động xã hội nhiều quá thì... Tham gia xã hội tốt, tham gia nhiều chương trình cộng đồng tốt, có gì đâu. Bạn không tự tin về bản thân à? Ích kỷ. Dạ. Có thể là bạn ấy đánh mất cơ hội, tại vì thực tế cái công việc mà hoạt động xã hội hay tình nguyện thì nó là một công việc có thể sắp xếp ổn thỏa cả trong khi mà có tình yêu hay không có tình yêu. Chị cũng nghĩ như vậy, chị rất là đồng cảm với em và chị đồng ý với quan điểm của em. Thôi thì đây là cũng là mình phải tôn trọng sự quyết định của hai bạn, nhưng mà chị cũng mong rằng rồi đây hai bạn sẽ tìm được một nửa của mình và sẽ được hạnh phúc vui vẻ trong cuộc sống và cái con đường mà mình đã lựa chọn. Cảm ơn. Nay tôi có 2 cái từ lạ như tình sơ sơ và tình lưng chừng. Vậy thì cái mẫu người lý tưởng của em là gì? Em đặt ra tiêu chuẩn gì cho mình về vóc dáng, về tính tình? Chiều cao thì em thích người cao hơn em. Em cao. Chào em. Em tên là gì? Em tên là Lê Thị Thì. Gì? Lê Thị Thì. Lê Thị Thì. Thì. Y ngắn đó chị. Cái này mà hồi xưa mới vô trường mà học tiếng nói sân khấu đó là dễ lẹo lưỡi lắm đó nha. Thì hay là phì? Thì. Thì Vậy là thì. đó hả? Đúng rồi anh. Vậy thì anh. Vậy thì đó, bây giờ mới tuổi dậy thì thôi. Dạ. Hiện giờ là em đang làm gì? Em đang là sinh viên năm tư. Thì sinh viên năm tư, trường gì em? Trường Đại học Công nghiệp. Trường Đại học, Đại học Công nghiệp. Rồi, đó là thì. Còn bên đây là gì? Bên đây chắc là là. Xin mời chàng trai của chúng ta xuất hiện. Sao bạn đem theo sách gì vậy? Em sẽ dành tặng cho bạn nữ. Dạ. Bạn tên là gì? Dạ, em tên là Phi Bằng. Bằng? Dạ. Bên kia thì, bên đây là bằng. Thì bằng. Bằng bao nhiêu tuổi? Dạ, em 24 tuổi. 24. Đang làm nghề gì? Dạ, em học ở Đại học Lạc Hồng, chuyên ngành là Đông Phương tiếng Nhật. Học tiếng Nhật? Dạ. Có lẽ rằng bạn là một người ta hay gọi là mọt sách, đúng không? Nói thật là em cũng đang viết một cuốn tiểu thuyết đầu tay. Tựa đề là gì? Tựa đề đó là Hoa Tulip Màu Trắng. Muốn nói về sự vị tha của con người. Hiện tại thì ngoài công việc học ra thì em hay làm gì? Em giới thiệu về bản thân mình. Tính cách của em nghĩ mình là một người năng động hay là như thế nào? Em là một người hơi bị liều mạng. Liều mạng? Liều mạng là sao em?
liều với mạng sống mình đó chị. Ví dụ cụ thể một Ví trường dụ hợp. như một trường hợp hồi nhỏ em từng làm rớt một cái điện thoại xuống giếng và nhảy xuống giếng. Không, em nhờ người khác nhảy xuống lấy lên. Vậy đâu có gì đâu, liều mạng, cái đó là mạng của người ta, em liều chứ em có liều mạng em đâu. Thì em nói em liều mạng là liều mạng của người khác đó chị. Trời đất ơi, Nguy hiểm quá, nguy hiểm quá. Tức là có thể liều và mạng của người khác để bảo vệ quyền lợi cho mình. Bạn nam thấy như sao? Dạ em thấy điều đó cũng tốt ạ. Cũng sao tốt? Tốt là tốt làm sao? Trời sao khó hiểu quá. Vậy bây giờ nếu mà bên đây mà kêu em nhảy xuống giếng để lụm cuốn sách lên, em có nhảy xuống không? Em nghĩ là sẵn sàng. Trời đất ơi. Ngoài cái liều mạng ra thì giờ cái sở thích của em là cái gì? Em thích đi dạo. Đi dạo. Chạy xe máy vòng quanh thành phố chị. Vậy từ trước giờ em chạy với ai? Em đi một mình. Em chưa có bạn trai hả? Dạ mối tình thì có nhiều nhưng mà chỉ là thích sơ sơ rồi tan biến mất. Tình sơ sơ hả? Bên đâu có tình sơ sơ rồi, bên đây có tình sơ sơ không? Dạ tình lưng chừng ạ. Lưng chừng là sao? Dạ tức là hơn mức tình bạn nhưng chưa phải tình yêu ạ. Nay tôi có hai cái từ lạ như tình sơ sơ và tình lưng chừng. Vậy thì cái mẫu người lý tưởng của em là gì? Em đặt ra tiêu chuẩn gì cho mình về vóc dáng, về tính tình? Chiều cao thì em thích người cao hơn em. Cao hơn em? Chỉ cần cao hơn em là được rồi. Và em còn thích bạn trai mũi cao nữa. Mũi cao? Bên đó có mũi cao không? Mai đi nâng. Em ghét nhất cái gì ở đàn ông, người bạn trai của mình? Đá lông nheo với đứa khác. Hả? Đó giờ có đá với ai chưa? Dạ chưa ạ. Chưa đá với ai hả? Vậy thì được. Vậy còn bạn trai bên kia, bạn trai thích mẫu người bạn gái của mình sẽ là người như thế nào? Em cũng có một cái mong ước là nếu bạn gái đó có đôi mắt ướt. Là sao, nhỏ thuốc nhỏ mắt vô hả? Dạ thường người ta nói là đôi mắt không thể đẹp nếu như chúng ta không bao giờ khóc. Nhưng mà mắt ướt là buồn lắm bạn. Dạ không, mắt ướt ở đây là người đó có tính cam chịu và biết giữ nước mắt trong lòng. Trời đất ơi, giữ nước mắt trong lòng làm sao mà nó thể hiện ra ngoài? Mà em thích cặp mắt ướt mà em thích giữ trong lòng là sao? Anh thích một người con gái biết chịu đựng ạ. Thôi, coi chịu đựng bạn đúng không? Chúng ta sẽ gặp nhau để xem coi hai bên có cảm thông với nhau, chịu đựng với nhau hay không. Rồi, sẵn sàng. Trước khi tôi qua bên kia tôi nhìn mặt bạn gái bên kia, tôi hỏi bạn là bạn không thích gì ở người bạn gái? Dạ không thích là câu giờ. Câu giờ? Câu giờ là sao? Dạ tức là giờ dây thun á. Không thích giờ dây thun. Thì không đúng hẹn. Gia đình em cũng khá là gia giáo cho nên là việc đúng giờ nó ăn vào máu ạ. Không được dây thun nè. Rồi dáng người cao thấp hay sao? Ngoại hình đó. Nếu mà cao bằng em hoặc thấp em một chút là cũng được. Em cao mét mấy? Dạ 1m69 ạ. Bên đây cao 1m96 được không? Rồi chúng ta sẽ tìm hiểu xem bạn bên đây có cao bằng bạn không nha. 1m69 nha. Chào bạn. Chào anh. Cao. Rất là cao. Dưới 1m96. Bạn bên kia cũng dễ thương, cũng cao giống như bạn vậy. Sao thấy nó có một cái sự gì nó hơi căng ở đây nè. Lạ quá. Chào em. Chào chị ạ. Sao tự nhiên ngồi rồi tự nắm tay mình vậy? Dạ. Run quá hả? Thói quen ạ. Thói quen hả? Dạ. Rất là dễ thương, rất là mặn mòi. Nhưng mà khó nói quá, nói chung là tình hình nó vẫn rất là căng. Chị coi rồi mà chị không có trả lời, không có nói được gì với em đâu. Nói chung là để em tự quyết định đi, chứ bây giờ chị là hơi bối rối trong người rồi. Rồi, chúng ta sẽ kéo màn lên để hai bạn gặp nhau trong vòng 2 phút. Màn kéo. Hai phút dành cho hai bạn. Bắt đầu. Trước khi nói chuyện thì mình có một cuốn sách muốn tặng cho bạn. Coi sách về nhà coi, bây giờ người ta nói chuyện với nhau tự nhiên mời coi sách cái gì? Nói gì đi hai bạn? Anh yêu trẻ con. Có. Anh hỏi là đi. Bạn có thích người con trai mà lãng mạn quá không? Cũng có. Liệu là cái tính nhạy cảm của mình thì bạn có cảm thông được không? Vô tư. Mình dễ cảm thông với người khác lắm. Nhìn thẳng mặt đi, đâu mà nhìn trên trời không vậy? Nói chuyện tình yêu đi. Như thế nào? Mình thì sống nội tâm nhiều. Bạn có cảm thông được không? Nữa cứ hỏi cảm thông được không hoài vậy, trời ơi là trời. Sao em? Cảm thông được không? Được. Được. Hết thời gian.
Chúng ta sẽ có 3 tiếng đếm để quyết định. Mời các bạn để tay sau nút bấm. Và bây giờ các bạn hãy suy nghĩ thật kỹ và quyết định thật chính xác. Chúng ta có muốn hẹn hò với nhau hay không? 1 2 3. Hết giờ. Ủa sao lại vậy bạn? Hồi nãy giờ tôi nghe bạn hỏi có cảm thông hay không, cảm thông hay không. Và bao nhiêu lần bạn hỏi thì bạn nữ đều trả lời là cảm thông. Mà tại sao bạn vẫn không nhấn nút chọn bạn nữ? Dạ bình thường thì em thích mọi thứ nó cứ lưng chừng như thế, mình dễ níu kéo hơn. Lưng chừng. Lưng chừng. Bởi vì bạn luôn luôn có những tình yêu lưng chừng. Còn em, tại sao em lại chọn bạn trai kế bên? Em nghĩ là nó có thể thay đổi cái sơ sơ của em. Trời ơi, cảm giác lạ lùng quá. Nói chung hai bạn hôm nay có nhiều điều rất là lạ. Tôi đã nói rồi, tôi dự báo trước rồi. Cái ca này căng đây, tôi hồi hộp rồi. Tôi không ngờ kết quả là như thế này. Nhưng mà dù sao thì là chúc mừng hai bạn cũng sẽ là những người bạn tốt của nhau. Và bây giờ trong cuộc thì mình cũng chưa biết như thế nào. Không, thì bây giờ biết đâu á, sau cái hôm nay á thì là cái điều đó nó lại làm một cái động lực để mà cho hai bạn gọi là đến với nhau và mau chóng có được một cái niềm vui mới và có được niềm vui mới. Rồi vậy đi. Đúng không? Cháu trai đâu đó, tại vì bên đây nhà nữ tôi là chưa có em bé. Từ từ cũng có thôi. Ông có hiểu không mới? Thành ra là bây giờ nếu mà hai người đến với nhau thì chắc là tôi khuyến khích nhà gái tôi là có em bé liền đó. Để sớm đúng không? Rồi. Giờ ông tôi coi mắt nhà gái tôi chút xíu nha. Rồi, cứ che nhà gái hoài vậy. Ông đừng có gọi bằng cháu nha, tại vì nhìn cái mặt tưởng là nít nha. Đó, nhưng mà đây là một nhà Huyền Linh. Rồi chào em gái. Trẻ dễ sợ. Xinh xắn mà. Ha. Rất là dễ thương, mặt rất là nét luôn á. Có thêm người bạn mới, có thêm hai cháu cũng vui đúng không? Dạ. Em chào anh Huyền Linh và và chị Hồng Vân, và chào bạn bên kia và chào toàn bộ khán giả nữa. Em tên là Lưu Quốc Duy, năm nay 40 tuổi. Em sinh ra và lớn lên ở Thái Bình và đang làm việc ở Đồng Nai. Duy sinh ra Thái Bình. Làm Duy thỏ thẻ quá, không nghe được luôn hả? Duy nói lớn lên. Duy nói lớn lại lần nữa nào cho anh kia nghe nào. Dạ, em sinh ra ở Thái Bình và lớn lên ở Thái Bình và đang làm việc và kinh doanh ở Đồng Nai. Hơi rung đúng không Duy? Dạ. Duy 40 tuổi nha. Sinh ra và lớn lên ở quê chị 2 Tấn đó. Quê ở Thái Bình phải không? Đúng rồi. Đang làm việc tại Đồng Nai. Làm gì Duy? Em kinh doanh nội thất. Kinh doanh nội thất. Mời nhà gái. Rồi mình giới thiệu đi cưng. Dạ, em tên là Nguyễn Thị Diệu Thúy. Em năm nay 33 tuổi. Em sinh năm 88. Trời ơi, thiệt không? Dạ. Với 33 tuổi hả? Dạ. Thực sự nhìn tuổi 23. Dạ em cảm ơn chị Hồng Vân. Ai có thể mà nói em là con số là trên 3 được luôn á. Dạ, thì em quê ở Cần Thơ. Tuy nhiên thì em có chuyển lên Sài Gòn học và làm việc thì cũng gần 18 năm rồi. Dạ, thì em chuyển lên Sài Gòn từ năm lớp 8. Thì hiện tại em đang làm trưởng phòng mua hàng của một cái chuỗi bán lẻ. Dạ. Ở đâu cưng? Dạ ở quận 1 ạ. Rồi mình ở đâu? Quận 1. Dạ em thì nhà em ở Bình Chánh. Rồi. Dạ. Cô gái rất là nhí nhảnh trẻ trung đó. Bên nhà trai ơi. Thôi vậy sẵn em nói luôn cái ưu điểm và khuyết điểm của em đi. Dạ, điểm mạnh của em thì vì em sống tự lập từ nhỏ nên thành ra em rất là nhanh nhẹn và tính cách cũng rất là mạnh mẽ, nên thành ra là hầu như mọi người xung quanh em thì sẽ thấy em rất là lạc quan. Dạ. Còn điểm yếu thì đó cũng là điểm yếu của em luôn, tức là khi mà mình tự muốn làm mọi thứ một mình á thì thỉnh thoảng cái người bên cạnh của mình sẽ cảm thấy hơi cô đơn một chút. Mình mạnh mẽ quá. Dạ đúng rồi. Thôi còn bạn Duy? Dạ, ưu điểm khuyết điểm là gì? Em thì cũng ưu điểm thì coi như là cũng hòa đồng và vui vẻ. Và vui vẻ cười tươi lên nào. Dạ. Hơi căng thẳng đúng không? Lần đầu tiên đúng không? Lần đầu tiên lên sân khấu. Dạ. Rồi vui vẻ nè. Gì nữa? Vui vẻ, hòa đồng và cũng rất hài hước một chút. Rất hài hước. Dạ. Đó và là với hai đứa điều rất là đáng có trong cái gọi là thời đại 4.0 này ha. Vui vẻ, hài hước, hòa đồng. Dạ. Gì nữa? Thì có điểm yếu gì không? Điểm yếu là nhiều lúc là đôi khi kinh doanh là đôi khi là quyết đoán nó hơi nhanh. Quyết đoán hơi nhanh trong kinh doanh. Dạ. Dĩ nhiên. Đôi khi là đấy như từ lĩnh vực mà bên bán đồ điện tử chuyển sang bên nội thất. Bên nội thất chỉ có trong vòng chưa đến 2 tiếng là đã đặt vé máy bay về ngoài đấy là học và chiến đấu ngay anh nhỉ.
Tức là quyết đoán trong kinh doanh ha. Nhưng mà so với đó kinh doanh điện tử với giờ kinh doanh nội thất thì cái nào tốt hơn rồi? Thì kinh doanh điện tử nó bị thất bại, đâm em nhảy sang bên nội thất. Đúng rồi, mình phải chuyển liền, thấy không được là chuyển liền. Mình có mấy mối tình rồi Duy? Em thì ngày trước thì đã kết hôn. Đã kết hôn. Và ly hôn cách đây 4 năm, mà ly thân là 5 năm. Ly thân 5 năm. Thì coi như từ hồi đấy giờ ly dị 4 năm. Em với bà xã sống trong bao lâu? Sống được 7 năm rưỡi. 7 năm rưỡi, có mấy cháu rồi? Có 2 cháu. Cháu lớn bao nhiêu? Cháu lớn nay 14 tuổi. 14 hả? Con trai hay con gái? Con trai. Còn đứa thứ hai? Bé năm nay là 8 tuổi. Là con gái? 8 tuổi con gái. Đang sống với ai? Sống với mẹ. Sống với mẹ. Rồi. Rồi, hiểu rồi. Và bên đây mình nghe vậy là mình có cái cảm nghĩ gì ngay lúc này? Tại vì thì em cũng có một lần đổ vỡ hôn nhân. Dạ. Vậy hả? Tụi em cũng ly dị cách đây 4 năm. Thì nhưng mà tụi em thì chưa có cháu. Nên thành ra là cái suy nghĩ nếu như mà có một người bạn mới và có thêm hai đứa trẻ đó thì cũng khá là vui. Yeah. Lời nữa đúng không? Dạ. Vậy là như vậy là hai bạn cũng có hoàn cảnh đúng hơi rồi, gần giống nhau ha. Hai các bạn đã lỡ một chuyến đò rồi ha. Hy vọng hôm nay chúng ta sẽ có duyên để đi trên chuyến đò mới. Đúng. Để đi đến bến bờ khát vọng của tình yêu nha. Thôi, chào bạn mối kìa Duy. Chào chị. Duy sao buồn quá vậy Duy? Nó hơi ngại chút. Hơi ngại hả? Rồi, vậy là cái mong muốn của em với cái người bạn đời tiếp theo này thì em mong muốn điều gì? Thì em chỉ cần là sống mà có trách nhiệm một chút, và với hai nữa biết chia sẻ. Và trong công việc làm ăn thì ví dụ mình kinh doanh ấy, mình là phải biết là trao đổi với nhau. Để ví dụ như muốn kinh doanh cái gì đấy là mình trao đổi với nhau để mà mình cùng làm việc. Đấy, nó phù hợp hơn. Đấy. Còn con người nó phải có cái chút tâm chút chị nhỉ. Đấy. Rồi còn về ngoại hình thì sao? Ngoại hình thì dễ nhìn chút là được rồi. Dạ. Chứ có mẫu hình lý tưởng nào không Duy? Em thì cũng không quan trọng lắm. Nhưng mà quan trọng có tâm là chính. Có tâm chút xíu ha. Đó. Hỏi cái đàn gái có gọi là đúng tiêu chí của đàn trai không? Bây giờ thì hai cháu là ở với mẹ. Với mẹ rồi. Em có thường xuyên về thăm hai cháu không? Em cũng thỉnh thoảng. Vậy hả? Vẫn phải trợ cấp đúng không? Dạ, vì trợ cấp thì em đưa một lèo. Đưa một lèo? Dạ. Tức là đưa từ lúc một lần ly dị luôn. Đưa một lần thì từ hồi đấy giờ là người ta là không cho nói chuyện với bố nữa. Có nghĩa là đất đai các thứ ở Bình Dương là em cho hết. Đấy. Là em cho hết rồi. Cái lúc đấy là từ lúc đấy giờ đi là người ta không có cắt, không cho điện nữa. Không cho con gặp cha luôn. Đúng rồi. Trời ơi. Thôi, lá rụng cũng về cội thôi. Đàn trai làm trai số nó khổ lắm Vân ơi. Thân trai 12 bến nước. Đôi khi nó lựa trúng bến đục nó cũng tội nghiệp đàn trai lắm. Trai khổ. Thương quá à. Trai thời đại 4.0 cũng khổ lắm. Do số phận hết á. Để hỏi có đàn gái có thương đàn trai không? Không, thì bây giờ thực ra tôi nghe tôi cũng cảm thấy rất là gọi là cảm thông, với lại nó có một cái sự gì mà nó cảm thấy hơi bị bất công cho bạn nam này một chút xíu. Đôi khi người trong cuộc thì mình cũng chưa biết như thế nào. Không, thì bây giờ biết đâu á, sau cái hôm nay á thì là cái điều đó nó lại làm một cái động lực để mà cho hai bạn gọi là đến với nhau và mau chóng có được một cái niềm vui mới và có được niềm vui mới. Rồi vậy đi. Đúng không? Cháu trai cháu gái, tại vì bên đây nhà nữ tôi là chưa có em bé. Từ từ ông, cũng có thôi. Ông có hiểu không mối? Thành ra là bây giờ nếu mà hai người đến với nhau thì chắc là tôi khuyến khích nhà gái tôi là có em bé liền đó. Để sớm đúng không? Rồi. Giờ ông tôi coi tiếp mắt xúc với nhà gái tôi chút xíu nha. Rồi. Cứ che nhà gái hoài vậy. Ông đừng có gọi bằng cháu nha, tại vì nhìn cái mặt tưởng là nít nha. Đó, nhưng mà đây là một cô anh Quyền Linh. Rồi chào em gái. Trẻ dễ sợ không? Xinh xắn mà. Ha. Rất là dễ thương, mặt rất là nét luôn á. Có thêm người bạn mới, có thêm hai cháu cũng vui đúng không? Dạ. Có được gặp đâu mà thêm hai cháu. Rồi từ từ cũng gặp được thôi. Có lẽ do một hoàn cảnh nào đó mà người ta chưa gặp được thôi. Yên tâm đi, không sao cả. Bây giờ nè, em muốn một mẫu hình lý tưởng như thế nào? Tại vì em cũng tự lập á, nên thành ra em cũng muốn là cái người đàn ông đó cũng tự lập với có trách nhiệm. Còn ngoài ra thì
ảnh theo hiện đại chút xíu cũng được. Và nói chung là tốt bụng. Tốt bụng. Dạ. Anh cũng chỉ yêu cầu em có tâm và em cũng yêu cầu anh tốt bụng. Thế hai người này là thấy có cái điểm chung rồi đó. Nhưng mà cái hoàn cảnh bây giờ nó đúng là cái đường đi nó cũng hơi khó khăn. Duy ở Bình Dương đúng không? Em đang ở Đồng Nai chỗ nào? Em ở ngay cầu Hóa An ạ. Cầu Hóa An, còn đây ở Bình Chánh. Bình Chánh. Độ xa lắm mà, có 2 chữ Bình không có gần luôn à? Không, nó 2 chữ Bình nhưng mà nó bình thôi. Vậy hả? Không xa cũng không gần. Nếu mà tình yêu đủ lớn thì có thể đến với nhau. Mình có khi nào nghĩ rằng mình sẽ về Bình Dương để làm việc không? Dạ cái đó thì... Rồi Bình Dương bây giờ phát triển một cách nào thì khủng khiếp luôn. Hôm qua tôi mới đi quay ở Bình Dương xong tôi hết hồn luôn. Ủa có quay Bình Dương hả? Có đi không? Thiệt má. Vậy à? Trời ơi, đẹp khủng khiếp luôn á. Đâu chỗ nào chỉ thôi. Chỗ An Gia đó, một cái khu biệt thự An Gia đó. Rồi. Rất đẹp luôn. Dạ. Ok, bây giờ về Bình Dương được ha. Về đó mình có thể làm một cái công ty nào, hoặc mình có thể mở công ty giống như phụ công ty này làm ăn cũng được. Tại vì gia đình em thì vẫn có nhà ở dưới Cần Thơ, nên thành ra là ba mẹ thì vì cũng còn 2 bà yếu ở dưới, nên thành ra ba mẹ cũng đi về. Thì hiện tại nhà đã là 2 nhà rồi, một nhà Cần Thơ với một nhà ở Sài Gòn rồi. Sài Gòn ở với ai? Dạ em ở với em gái em. Em gái? Dạ. Nhà riêng mình đó hả cô? Dạ đúng rồi. Là đã Bình Chánh là ở đâu, chỗ nào? Em ở ngay khúc vòng xoay An Lạc á anh. Vậy là gần quá. Thế thì gần chỗ mấy thằng bạn anh rồi. Đừng có nói gần mấy thằng bạn. Không, mấy thằng bạn nó đang làm kinh doanh ở đấy. Dạ. Quan trọng là gần em thôi. Thì ý em hay lên chỗ ông bạn. Lên bạn hay ở đó luôn đi, được không? Mình chuyển qua đó mình kinh doanh đồ nội thất ở vòng xoay An Lạc quận 6 được không? Thì kinh doanh đấy thì chỗ nào cũng được anh nhỉ. Riêng Đúng đất rồi. Sài Gòn ở chỗ nào cũng được, nhưng chỉ mà có chỗ làm ăn tốt là mình có thể về được đúng không? Cái đấy không quan trọng. Đó là nãy giờ mình trao đổi qua lại rồi, bây giờ hỏi ý kiến người thân coi sao. Em đi với ai vậy? Dạ em đi với ba mẹ. Có ba mẹ. Rồi. Xin chào đại diện nhà gái. Mình có ý kiến chút xíu anh chị nào. Coi tình hình nãy giờ trao đổi vậy mình có suy nghĩ sao? Xin chào hai MC, xin chào tất cả mọi người. Tôi là mẹ của cháu Thúy. Thì Thúy ở nhà là đứa con rất là ngoan, sống có trách nhiệm. Ở trường ấy thì thầy yêu bạn mến, đi làm thì đồng nghiệp cũng rất là thương. Thì hôm nay là có 5-6 người bạn đi theo luôn đó. Thì mẹ thấy anh bên này cũng rất là chững chạc và cũng trông rất là phúc hậu hiền lành. Mẹ mong là hai con là cho nhau cơ hội, tới đây gặp là cái duyên rồi, mình cho nhau cơ hội tìm hiểu, tiến xa hơn thì tốt. Xin hết. Thấy nhà gái thể hiện mức mà nói không dám nhìn luôn, sợ. Nghe nói tới ba mẹ nhà gái cái mặt rung coi như xanh lè chứ. Cười tươi lên nào, cười tươi lên lấy thiện cảm nào đồng chí Duy. Đã rung đây còn rung hơn đó Duy. Đây, Duy đi với ai? Em đi với ba chị, em với một ông anh. Mời đại diện nhà trai. Em xin chào anh Quyền Linh và chị Hồng Vân. Và em chào xin gia đình họ nhà gái và cùng quý vị trong khán giả trong hội trường quay hôm nay. Thì em thấy em Duy nhà em thì có rất là có trách nhiệm đến gia đình. Vâng, với lại em sống cũng thẳng, và em Thúy bên này thì cũng có một cái rất là mạnh mẽ, và em thấy hai em này cũng nên cho nhau một cơ hội để cho các em tiến tới có thể xa hơn. Em xin cảm ơn. Anh nãy mới chụp hình nữa đúng không? Rồi, cảm ơn hai gia đình nha. Bây giờ mình mở rào cho hai bên gặp mặt. Mở rào. Nào. Đó, cười tươi lên nha, mạnh mẽ lên nào Duy. Bắt đầu đi. Mình nhận hoa của mình trước đi, mình nhận hoa trước rồi mình tặng hoa sau. Rồi. Chào. Rồi anh tặng em. Nó lớn lên Duy. Nói gì nói lại, nói sao? Thì em tặng cho bạn rồi. Anh tặng chứ, anh tặng em. Em tặng cho bạn đây rồi. Thì gọi là bạn đi.
Sao Em bạn cảm ơn được anh. hơn người ta đến gần chục tuổi mà lại Thì bạn gì? căn bản này em đi ai cũng thế, em cũng chưa biết như thế nào nhưng cứ gọi là bạn ạ. Dạ. Anh tặng em, Dạ. chương trình này format là phải ăn với em. Rồi, Em cảm ơn anh. Dạ Đó, em cũng có rồi, quà đó, tặng rồi anh. tặng đi Đứng nè. đó, đứng đó chưa tới gần nữa. Nó ý nghĩa luôn nha. Dạ. Đó. Em tặng anh. Rồi, cảm ơn em. Đây là một cái quyển sách cũ. Nó giống như là một cái ý nghĩa là cái giá trị của một người á, nó không quan trọng cái chuyện là nó mới hay nó cũ, nó quan trọng ở cái chuyện nội dung của người đó. Và cái quyển sách này em rất là quý vì quyển sách này là của tác giả Nguyễn Nhật Ánh, và em đã xếp hàng để mà chú Ánh ký tên vào đó. Nên em đã giữ 9 năm rồi thì giờ em tặng anh. Rồi, cảm Trời ơn ơi, em. sao em lại có thể gọi là trao một cái mà nó quý của đời mình như vậy cho một Rồi, người ấy vậy? cảm ơn em. Rồi. Coi như gặp đây có duyên chị. Mở ra coi, cứ mở ra coi. Cái sách tựa gì vậy? Dạ. Yêu em đi anh hả? Dạ không. Sách của chú Ánh. Dạ. Có chữ ký của chú Ánh. Của chú Ánh luôn đó. Ủa vậy đó hả? Dạ Hai đây con ạ. mèo gì đó, trời ơi. Em cũng không rành cái quyển sách này. Nhưng mà em Anh cứ đọc đi. Nhưng mà thôi thì em về em đọc. Quý là quý ở cái gọi là cái sự mà bạn giữ quá lâu, 9 năm xin cho bằng được cái chữ ký. Dạ. Gặp chị là chị không có tặng đâu, chị tặng cái khác dễ mua hơn. Tặng cái sách đó mà không có chữ ký. Vậy là em đủ biết rồi đó ha. Ok ha. Dạ. Dạ. Rồi đó, Dạ. ngồi nói chuyện đi. Sách này quý lắm á. Thực chất nếu như người nào khác là họ không tặng cái sách có chữ ký đâu. Dạ. Họ giữ làm kỷ niệm sẽ tặng một Vì quyển sách nào em khác. ở nhà thì cứ tầm 3-4 giờ sáng là em toàn nghe sách nói không à. Vậy à? Dạ. Thì sách thì đọc này thì cũng mất thời gian tí, còn sách nói để A2B thì nó hết hơn. Dạ. Nó vừa làm vừa nghe. Nhưng mà đọc sách rất là thú vị nha. Dạ. Chúng ta nghe nói chưa chắc ta đọc. Ta đọc hay hơn nhiều, đọc mình cảm xúc hơn nhiều. Mình đọc mình nhớ nhiều hơn nữa đó. Tưởng tượng á. Mình tự đọc mình tưởng tượng Đúng nó rồi. ngộ lắm, không giống ai. Thế em nói trước đi, anh nhường em nói trước đi. Dạ. Anh đã có 2 cháu rồi á. Đúng thì anh nếu như mà đi tiếp một bước nữa thì anh có ngại có thêm em bé không? Không, cái đấy thì anh không ngại. Dạ. Vì nếu mà một gia đình mới thì mình phải có con cái để cho nó vui vẻ. Với hai nữa nó có cái sự ràng buộc. Cái đấy thì anh không ngại. Mà thậm chí là cũng phải có 1-2 đứa nữa. Đấy là chuyện là bình thường. Vì sao mà làm một cái gia đình mới mà. Đó là vậy. Thì lúc mà anh chia tay với vợ cũ á thì lý do có thể nói cho em lý do tại sao mà chị không cho anh gặp con không? Thì cái đấy thì vì sao khi chia tay rồi, khi mà anh quyết định anh ly hôn rồi đấy thì có cái người bạn trước ấy là xin cũng không muốn là ly hôn. Nhưng mà khi anh đã quyết, vì sao ly thân là 5 năm mà ly hôn đến nay cũng 3-4 năm rồi thì anh quyết định ly hôn. Vì sao không còn tình nghĩa nữa, không còn tình cảm nữa thì ly hôn thì cô ta thì muốn là quay lại. Nhưng mà anh quyết định không thì từ cái sự đấy trở đi là quyết không... định là độc chiếm, không có muốn cho gặp. Vậy anh cũng không có cách nào để liên lạc với hai bé? Có chứ, có liên lạc thì thông qua các anh chị bên nhà bác này ở đấy thì vẫn biết bình thường, nhưng chẳng qua không trực tiếp thôi. Thì chị cũng đã có người mới cho anh ha? Cái đấy anh không biết. Anh có liên lạc đâu, 3-4 năm nay anh không có liên lạc. Anh có gì muốn hỏi em không? Thì giờ thì cũng chưa biết gì hỏi, nhưng mà nói chung là trong cái gia đình ấy thì như em suy nghĩ như thế nào về cái chuyện hôn nhân? Em thì tại vì cuộc hôn nhân trước của em á, chỉ có một người cùng cố gắng thay đổi bản thân thôi, nên em nghĩ là cái hôn nhân nó là một cái gọi là cái phát triển cao hơn của tình yêu á, nên nó sẽ phải giúp mình thay đổi bản thân mình để phù hợp hơn với cái người bạn cùng với mình. Với thứ hai nữa là cũng giúp cho cả hai tốt hơn, thì đó là cũng một điều tốt. Thì em nghĩ hôn nhân, cái ý nghĩa thiêng liêng của nó là như thế. Còn nếu chỉ kết hôn để có con thì không phải là suy nghĩ đó của em. Đúng rồi, vì sau cái chuyện hôn nhân đấy là cái chuyện mình sống cả đời. Mà mình có duyên nợ mình mới đến nhau. Cái đấy thì anh biết. Còn trong hôn nhân đấy đã là vợ chồng ấy thì phải là cùng một chí hướng.
Đấy, cái đấy là quan điểm rõ ràng của anh. Dạ. Và với hai nữa, cha mẹ hai bên đấy là cũng phải là như nhau. Dạ. Có nghĩa là đối xử như nhau, không Dạ. có phân biệt. Đấy. Cách sống giống nhau đó anh ha. Cách sống trong gia đình hai bên giống nhau. Không phải ý là mình đối xử cha mẹ mình như thế nào thì cha mẹ vợ mình đối xử, hoặc là cha mẹ chồng vợ như thế nào thì cha mẹ chồng mình cũng phải đối xử như thế. Cái đấy là quan điểm của anh. Đấy. Còn cái chuyện mà sống như thế nào đấy thì trong quá trình mình về mình với cân bằng lại được, chứ còn mà nói thì không thể được. Thì mình về mình trực tiếp là mình với người nào sai đi, hoặc là người nào cái gì mà không tốt đấy thì bắt đầu sửa dần cho nó khớp. Đấy, như kiểu một cái bánh xe, một cái xích líp này nó chạy trơn tru thì nó vẫn tốt hơn, em có nhận không? Dạ. Duy nói cho bạn gái biết mình có gia trưởng hay không? À không, gia trưởng thì anh không có gia trưởng. Và với hai nữa thì về nhà đấy thì nói chung là toàn bộ là bố mẹ quyết định hết, chứ còn anh không có quyết định cái gì hết. Mà với hai nữa, với các thứ em lúc nào cũng không có quyết định. Vì sao? Mình vui vẻ là mình không có cái chuyện gia trưởng. Sao em về nhà là bố mẹ quyết định hết hả? Dạ, thì ví dụ như nếu mà em mà muốn mua cái gì đó thì để ông bà em mua, chứ còn em cũng không quyết định là em mua cái gì đó, hoặc là em nó ấy không mua. Nhưng nếu mà cái chuyện em muốn mua gì thì em có hỏi bố mẹ quyết định hay là em quyết định? Bố mẹ quyết định. Em muốn mua gì bố mẹ cũng quyết định luôn? Không, em ý là về nhà đấy, là về nhà là bố mẹ quyết định. Chứ còn ở trong đây thì em tự lập từ nhỏ. Đấy, chứ còn ở trong đây thì em quyết định. Từ công việc cho đến nọ kia là sao sau này mà cô gái về làm dâu mẹ đi, ví dụ vợ em muốn mua điều gì đó thì em quyết định hay là bố mẹ em quyết định? Không, cái đấy là em quyết định chứ, vợ chồng quyết định chứ còn để không. hỏi cho rõ cái chuyện đó nha. Nãy nói cái chuyện gì để bố mẹ em quyết định thì anh cũng hơi lo. Ý anh nói là về gia đình. Chứ còn là chuyện nói chung ba mẹ quyết định là đúng đó. Nhưng mà có những cái điều riêng là mình phải quyết định, mình phải có cái gọi là cái chứng kiến riêng của mình. Đúng rồi. Anh có ngại quen người nhỏ tuổi hơn quá không? Tại vì em cũng sẽ thường xuyên đi chơi, em cũng có nhiều bạn bè, mối quan hệ của em cũng rộng. Tại vì mình cũng làm ở công ty á, thì mình cũng có nhiều mối quan hệ với nhà cung cấp nè, bạn bè. Thì anh có ngại là nếu như mà em sẽ có nhiều thời gian bên ngoài nhiều, nhưng mà vẫn có thể cân bằng ở việc ở nhà không? Thì nói chung công việc ấy thì anh không có ngại gì hết. Vì sao? Đấy là mình cái giao lưu xã hội, mình phải làm ăn là mình thấy, kể cả anh cũng thế. Chứ không phải không có mối quan hệ thì mới có làm ăn. Thì cái đấy là chuyện không sợ. Vì nếu mà đã một người đi rồi thì một người ở nhà phải đạo diễn. Thì cái đấy thì giữa cái đấy là anh cân bằng được hết. Thế nên không sợ. Đấy là nếu mà về gia đình, vì anh đã là quá là vấp ngã với hai đứa trưởng thành rồi, thì anh hiểu được cái gia đình như thế nào rồi. Nếu mà có cuộc tranh luận quyết liệt thì ai trong hai người sẽ là người xuống nước và xin lỗi? Như nếu mà nói về cãi nhau, ví dụ xô xát ấy, hai vợ chồng ấy, thì tốt nhất là anh thì anh cũng chẳng có muốn nói nhiều, chỉ nói 1-2 câu. Còn phải nói nhiều quá ấy, thì anh cũng như bố anh thôi, thì lửng đi sang nhà khác xong rồi về. Nhà khác là thì nhà nào anh? Ý là ở quê là sang nhà bên cạnh rồi chơi tí rồi bắt đầu nó. Em tưởng qua nhà cô khác. Không, ở quê thì nhà hàng xóm. Đấy, thì mà em xong cái là em quay hỏi lại. anh coi là anh có ghen không? Không, em thì em không ghen. Em thì sống không, nhìn mặt buồn thế hay ghen lắm à? Vì sao đến đây thì lần đầu tiên đến đây em cũng ngại, nói thẳng câu em cũng không sợ, không dám nói thôi, chứ còn em cũng chẳng có ghen cái gì hết. Bây giờ vợ mình trẻ quá rồi, lại các mối quan hệ xã hội á, nhiều á, thì em nhắm thử coi em có không ghen được không? Cái chuyện mà vì em cứ phải bày tỏ ra cho bạn biết cái chuyện mà cái chuyện mà quan hệ xã hội đấy thì nó là cái chuyện làm ăn, chuyện bình thường. Nhưng mà mình làm sao mình cái tâm là mình chính, mình đừng làm có lỗi với người khác là được. Đến như em thấy đi ra ngoài không bao giờ làm có lỗi với ai hết. Đấy, thì mình cứ đặt địa vị mình vào cái địa vị của người khác thì mình sẽ xử lý được công việc thôi, chị nhỉ. Đấy, như thế anh. Rồi, bây giờ tương lai thì chúng ta đã lỡ một lần đò đó, bao giờ chúng ta có thể sắm đò mới đi tiếp nào? Đấy thì em nói trước, nói dạ này. Thì tại vì ba mẹ em cũng lo em là tuổi cũng lớn rồi đó, thì nên ba mẹ cũng đốc thúc đi cái chương trình này cũng lâu lắm rồi. Thì nói chung là mình đi cũng là một cách để mình thử xem là cái việc mà mình đang muốn làm á, mình có làm được hay không. Với thứ hai nữa là mình cũng muốn để cho ba mẹ vui lòng.
Nhưng mà em nghĩ lên đây rồi thì có lẽ là em tìm hồ sơ để phù hợp cũng đã lâu rồi. Thì nếu mà gặp được anh thì cũng là một cái duyên. Em nghĩ nếu mà dành thời gian tìm hiểu thì em có thể tìm hiểu từ khoảng 6 tháng đến 1 năm thì có thể đám cưới. Thì cái đấy thì rồi ok, cái đấy thì anh không nói gì. Nếu như đám cưới, chúng ta sẽ nghĩ xem mình làm gì để phát triển kinh tế. Việc em làm, việc vợ làm, việc chồng làm, hay là hai người cùng hợp tác để mở một cái đúng rồi gì đó. Theo em là người đàn ông đó, trụ cột đó. Thì nếu mà mình đã về, ví dụ về một nhà đấy, thì tất nhiên là mình phải về một giường một mối, đúng không? Cùng phát triển. Ví dụ như em suy nghĩ để có cái công việc này làm nó hay hơn, thì tất nhiên là cùng bàn bạc, cùng suy nghĩ thì nó về một mối cùng phát triển. Chứ còn mỗi người mà làm một cái thì nó tất nhiên là nó cũng ấy hơn. Đấy, mỗi người thì nơi cũng mệt ha. Dạ, cũng hơi mệt. Về Bình Chánh cũng được nha. Mở cửa hàng bán nội thất ha, vợ làm công ty thì cũng ổn đó. Dạ. Rồi mình mong con trai hay con gái? Nói chung là con nào cũng được anh. Con nào cũng được ha. Thời buổi giờ con nào cũng được. Còn em? Em cũng vậy luôn, con nào cũng được. Đúng rồi, con cái là trời sinh. Bây giờ thế này, Duy bước tới nắm tay bạn gái và nói tất cả những cái gì mà mình đang suy nghĩ tận đáy lòng của mình nha. Nghĩ sao nói vậy để xem nào. Nghĩ sao nói vậy, cảm xúc từ bây giờ thế nào, qua cuộc nói chuyện thì em cảm nhận người phụ nữ ấy là như thế nào. Mạnh mẽ lên nào, nhìn thẳng vào mắt bạn gái. Xác định mình đến với nhau ấy, thì anh cũng là cái chỗ dựa cho em. Dạ. Nói nhỏ quá không ai nghe gì hết. Che cho em lúc mưa lúc nắng. Dạ. Okay. Thật ra thì tại vì công việc thì em rất là mạnh mẽ với tự lập, nhưng mà tất nhiên là phụ nữ thì sẽ luôn luôn có những cái lúc mà yếu đuối á, thì em cũng mong là cái đi được. Dạ. Cái đi anh che chở được. Dạ. Ok. Duy có thể hứa anh sẽ làm bờ vai vững vàng cho em gì đó. Thì em hứa rồi mà. Em hứa với bạn gái kìa. Thì giờ lại nói lại nữa. Thì anh cũng hứa coi như nếu mà có chuyện gì ấy, thì anh sẽ là cây cổ thụ. Dạ. Chống cho em. Dạ. Đấy thôi. Cảm ơn. Hát đoạn nào đó tặng bạn gái đi. Em không biết hát. Nắm tay để bạn gái hát cũng được. Cứ nắm tay để ta trao nhau những cảm xúc để xem khi mà buông tay ra mình có gọi là sao xuyến gì hay không. Nhìn nhau đi, hát một đoạn nào đó. Tại vì mình quay hình vào tháng 5 á, em sẽ hát bài Ta Có Hẹn Với Tháng 5 nha. Em hát đoạn điệp khúc thôi. Hẹn nhau giữa tháng 5 khi trời đang nắng, hóa cơn mưa đầu mùa, để cơn mưa tươi mát những lắng lo ngày bên nhau đón đưa. Tình yêu hãy giữ yên đây trong vòng tay ta như thế, vì có em đời ấm êm, mình có nhau như ngày xưa đã từng. Dạ xong. Hay quá vậy. Bạn gái hát rất hay nha. Bạn gái này là hơi bị đa tài đấy nha. Tháo vát xinh xắn. Đúng rồi, người mà đọc sách nữa đó là còn tuyệt vời hơn nữa. Thôi về vị trí đi nào. Chúng ta sẽ suy nghĩ 1 phút 30 giây và đưa ra quyết định của mình. Hai bạn để tay vào nút bấm. Nãy giờ chúng ta đã có duyên để gặp nhau trên sân khấu. Chúng ta đã trò chuyện với nhau. Dạ, đây. Chúng ta đã nghe ý kiến của người thân. Chúng ta đã nắm tay nhau, đã nhìn thẳng vào mắt nhau. Còn bây giờ mình kiểm tra lại xem đây có phải là một nửa con tim của mình hay không. Nếu đúng, bấm ngay cái nút đó, không cần đếm. Nếu không đúng, không cần bấm. Quyền quyết định của các bạn. Khi chúng ta bấm, chúng ta phải tự hỏi là trái tim của mình bấm hay không. Bấm là phải có trách nhiệm với nó nha. Nào, sau 3 tiếng đếm nha. 1 2 3. Trời ơi, nhịp tim rất là đồng đều luôn. Rất đều. Đấy, hãy nắm tay nhau. Bắt đầu từ bây giờ, không phải bắt tay. Nào, nào, nắm tay thế nào? Dạ. Xen tay vào nhau nào. Dạ. Thấy chưa? Hình như là chưa có một cái thời yêu nhau nó thăng hoa về tình yêu. Tình yêu bây giờ 4.0 rồi nha. Nhanh gọn lẹ. Không là
bạn mình nó nhanh hơn mình đó nha. Hiền nhát nữa. Anh nghĩ rằng là em gái cũng có thể chủ động trong tất cả công việc. Bây giờ đừng có lo, quan trọng là hạnh phúc của chúng ta thôi. Nào hãy nói gì với ba mẹ của bạn gái đi. Mình xin phép cho tụi con hẹn hò với nhau và hứa cái gì đó. Dạ con chào hai bác và chào con cũng xin phép cho con được tìm hiểu em Thúy, và con nếu mà đi đến được với nhau thì con cũng là chỗ dựa và che chở cho em suốt đời. Và xin phép luôn hai bác cho con xin hôn em Thúy cái hôn đầy yêu thương. Rồi con xin phép ạ. Thôi mình xin phép nhé. Dạ. Rồi cảm ơn chị. Đấy, một cô gái rất là hiện đại nha, rất là dễ thương, một giọng hát rất là truyền cảm, rất là hay luôn đó. Hãy cố gắng giữ lấy mối tình này, hãy cố gắng để phát triển cái tình yêu nó thăng hoa, hãy cố gắng là làm nhanh gọn lẹ, có thể từ đây tới cuối năm luôn nha. Hôm nay thì với sự chứng kiến của gia đình, anh nghĩ rằng là một cái cuộc hội ngộ, một cái duyên và một cái nợ đó gần đến rồi đó. Cố gắng nha, cố gắng lên nào, đừng buông tay ra, nắm lấy tay nhau. Trong bất kỳ hoàn cảnh nào, bất kỳ phong ba bão tố nào, nếu thật sự là yêu nhau hãy nắm tay nhau nha. Chắc chắn rồi. Bây giờ mình nhận quà nha, nhận quà. Nắm tay nhau chương trình chúc mừng hai bạn, nhưng mà cái này là quà tặng riêng cho bạn Thúy ha, của nhãn hàng thép Vinaqa, của bộ son môi lì rất là đẹp 5 màu Eureka. Vậy mình có người bạn tên Thúy, nó không tặng cho bạn Thúy này. Tiếp theo đó là cái kem chống nắng nghe cưng, kem chống nắng hiệu Relaxtil của Ý, đẹp lắm. Nói chung là rất là tốt luôn. Đây là máy lọc không khí Toshiba gửi tặng các bạn nha. Còn gì máy nữa này không? cũng tốt nữa nè. Còn gì nữa đang hết? xài Hả? Hết rồi hả? Rồi đây, giữ lấy quyển sách của Nguyễn Nhật Ánh, có chữ ký quý lắm, đọc xong rồi có thể để nhà bạn gái cũng được, hai người đọc chung. Chúc các bạn hạnh phúc nha. Chúc bạn thật nhiều may mắn trong cuộc sống nha. Em cảm ơn. Đi qua đâu chị? Rồi, Duy này lời quá ha Duy ha. Đây đi bên đây cưng. Duy Thúy. Em gái. Dạ em chào anh xinh Linh. quá, chào em. Dạ em muốn tìm mẫu bạn trai của em thì ngoại hình thì cao 1m7 trở lên. Có luôn. Anh mét mốt được, anh mét mốt bẻ đôi không gãy được không em? Dạ thì khuôn mặt thì mũi đừng có thấp quá. Mũi thấp rồi sao? Dạ em không có thích thôi. Không thích mũi thấp hả? Dạ. Mũi thấp người ta dễ thương rồi sao? Dạ em cũng không biết mà em gặp rồi. Ôi, nhà không thích mũi thấp đúng không? Dạ không thích. Bên kia thấp hả? Mũi này hơi bị thấp. Dạ mặt đừng có ốm quá. Đâu về em đi sửa được. Mặt này quá ốm. Gì nữa? Răng đừng có hôn nữa anh. Răng đừng hôn. Dạ. Hơi không có. Dạ không hút thuốc. Có hút thuốc không? Dạ không có luôn. Rồi gì nữa? Dạ được anh. Người đừng có gầy quá, nhưng mặt thì gầy người cũng được. Bạn tên là gì? Em là Trử Văn Sơn, là con cháu của Trử Đồng Tử. Năm nay em 35 tuổi. Hiện tại em đang công tác ở trung tâm huấn luyện và đào tạo bóng đá trẻ của Sao Mai. Em cũng là giám đốc và quản lý các bạn nhỏ ở trung tâm. Chờ chút xíu tôi chụp tấm hình làm kỷ niệm coi. Ấn tượng quá. Trung tâm mình nằm ở đâu em? Anh Linh là thần tượng của em mà. Hả? Anh là thần tượng của em Anh mà. là thần tượng của em, cảm ơn em, nhưng mà mái tóc em cũng là thần tượng của anh. Dạ, đây là một cái style của em, là em cũng để khoảng 4 năm rồi. Đẹp quá, ấn tượng quá. Em cảm ơn anh. Em ơi, nhưng mà hiện giờ là em nói em đang sống ở đâu bên đây bạn? Dạ, hiện tại thì em đang sống ở thành phố Hồ Chí Minh, ở Thủ Đức. Nhưng bố mẹ của em thì hiện tại bên vẫn ở ngoài Bắc và ở Hà Nội. Em vào đây cũng được năm nay là năm thứ 3 và em được sự giúp đỡ của các anh chị phụ huynh cùng bố nuôi của em để thành lập công ty và trung tâm về bóng đá cộng đồng chuyên dạy trẻ em. Rồi. Hay quá.
Rồi bây giờ mình nghe bạn gái giới thiệu nha. Rồi mời em gái. Em chào chị Cát Tường, chào anh Quyền Linh Chào và em. tất cả quý khán giả. Em tên là Ngô Lê Trúc Uyên. Hiện tại em đang làm kế toán ở trường học tại thị xã Ninh Hòa, tỉnh Khánh Hòa. Wow. Anh chào em, anh cũng thi đấu ở Khánh Hòa 5 năm. Ủa là em Dạ. từ ngoài Khánh Hòa vô đây luôn á hả em? Dạ em vô hôm qua. Quay dạ. chương trình xong là ra lại. Dạ đúng rồi chị. Dạ cũng cực và vất vả quá ha. Ninh Hòa là có nem ngon lắm đó đúng không em gái? Dạ đúng rồi, có nem chua. Nem chua Ninh Hòa số 1 luôn, ăn với Hồi tương nãy ớt. hồi nãy bạn trai giới thiệu cái gì bà con của chữ đồng tử hả? Em sao? là con cháu của chủ đồng tử. Hôm nay em đi thì em nghĩ là sẽ gặp một nàng công chúa Tiên Dung. Ủa em tên họ gì, em đọc lại họ. Em là Chử Văn Sơn. Chữ Văn Sơn. Dạ. Sao lạ quá ta, bây giờ vẫn có người hỏi Tiếng Chữ. Anh là Chu Văn Son. Mấy chuyên gia nước ngoài hay gọi em là Son. Hay quá. Rồi bạn gái cho tôi biết được những cái khuyết điểm và những ưu điểm của bạn đi. Dạ, ưu điểm của em thì theo mọi người nhận xét thì em là một cô gái tự lập, hòa đồng, hay cười và rất là hiểu chuyện. Mình có nhược điểm gì không? Dạ, nhược điểm thì em rất là hay thích ngủ. Em ngủ rất là nhiều, rất là hay quên và em lười xếp quần áo. Hay ngủ là sao, rồi mình đi làm rồi ví dụ một ngày em ngủ là em ngủ mấy tiếng, em ngủ? Dạ, bình thường thì một người ta ngủ khoảng 7 tiếng thì em cảm giác như là em muốn ngủ nhiều hơn, lúc nào cũng phải nướng thêm một xíu. Ví dụ sáng 7 giờ em làm thì khoảng 7 giờ kém 10, kém 15 là em dậy rồi em đi làm. Thì sao kịp chuẩn bị sửa soạn? Dạ, nhà em là đối diện với cái trường của em đang làm. Nên là ngủ dậy đánh răng rửa mặt rồi đi thôi chị, thay đồ rồi đi. Nhưng mà khi về làm dâu mà mẹ chồng nghe con dâu nói là em thì thích ngủ, lười, làm biếng, ít xếp quần áo, là mẹ chồng cũng sợ lắm đó nha. Dạ. Cố gắng khắc phục cái điều này Rồi, á. Em xin lỗi anh Linh, xin lỗi chị. Là em cứ yên tâm về xếp quần áo, ngăn nắp gọn gàng, anh sẽ lo việc đấy cho em. Có mới nói nha, Em làm được những cái điều đấy. Được. Em là người rất là ngăn nắp và gọn gàng. Làm suốt đời luôn nha, đừng có cằn nhằn cổ nha. Làm cỡ tuần tháng được tới 5 cái là mệt rồi, bắt đầu là cằn nhằn rồi đó cưng. Ông yên tâm, cái đấy thì em làm được. Hồi xưa anh cũng từng nói vậy đó. Đấy là ngày xưa khác, còn hiện tại bây giờ em là người có trách nhiệm, em nói được và em sẽ làm được. Anh nói cũng lâu lắm rồi, nhưng mà giờ anh thấy anh có hối hận về lời nói đó. Xếp cả đời luôn đó cưng. Đâu có anh ơi, mình Rồi nói được là mình phải làm được, còn Ừ. nếu mà không nói được và không làm được thì thôi không nói. Được, tốt, vậy tốt. Bạn Nói Linh. là nhớ bữa nay có nhiều người làm chứng lắm đó. Rồi hỏi tiếp em xíu là rồi rút đi làm vậy thì thôi, thì cái đó là em chỉ thích ngủ nướng thôi chứ cũng đâu phải là ham ngủ. Dạ thì bình thường á em đi ngủ em hay buồn ngủ cái giờ mà người ta ở quê ta hay gọi là giờ chó ngủ á chị. Là Giờ gì? Giờ chó ngủ. Giờ chó ngủ. Dạ chó chó ngủ giờ ngủ. nào? Dạ thường là khoảng 8 giờ rưỡi 9 giờ là ngủ, đến khoảng 10 giờ 11 giờ là tỉnh. Ủa giờ đó giờ chó ngủ Dạ. hả? Dạ. Bây giờ tôi mới biết cái giờ chó ngủ. Ủa nhưng mà giờ đó em đang đi làm sao em ngủ? Dạ thì có bình thường có nhiều khi thì em cố gắng em làm nhiều việc thì em cố gắng em làm, còn mà ít thì em gần nhà em coi em có việc em về xíu xong rồi em ngủ rồi em dậy ra em làm tiếp. Trời đất, đang đi làm xong làm bộ xin về nhà có chuyện về là leo giường ngủ Dạ. chút qua làm Dạ, tiếp. em nằm khoảng nửa tiếng là em tỉnh rồi em ra em Chừng làm. nào con chó nó dậy là em dậy. Dạ đúng rồi. Tôi hỏi chơi mà trúng thiệt. Đúng không chị em? ơi, xin lỗi chị ơi, cho em hỏi một câu, bạn gái bên kia là bạn có thích nuôi chó không? Dạ em không có yêu chó đâu anh. Em thì nuôi thôi chứ em không Nuôi có thích chi? đâu. Em nuôi càng nhiều chó con ngủ càng nhiều, hay chó ngủ cổ ngủ. Thành ra tốt nhất đừng có nuôi chó, thành ra cô khỏi ngủ luôn. Ngủ giờ của chó mà, đúng không? Thì anh thấy em ngủ là anh biết là giờ đó là sao rồi. Hả? Thấy em ngủ là biết giờ đó là con chó nó ngủ à? Dạ đâu cần phải nuôi đâu mà biết. Đâu cần phải nuôi. Rồi bạn trai, Rồi. bạn có ưu điểm gì? Ưu điểm của em thì có rất nhiều ưu điểm. Thứ nhất, về trong cuộc sống, về bạn bè thì em sống rất thẳng thắn, sòng phẳng, rõ ràng. Về em muốn là người đấy trong cuộc sống cũng phải biết chia sẻ cuộc sống với những người có hoàn cảnh khó khăn, chẳng hạn như là những người mà cơ nhỡ, hoặc là những người mà muốn cần mình làm từ thiện. Làm từ thiện xã hội nhiều đúng không? Và trong cái những cái đấy thì về tình bạn
thì em cũng có rất nhiều mối quan hệ bạn bè, nên em cũng cần bạn là hiểu cho em là em sống với bạn rất thẳng thắn và rõ ràng cũng như vậy. Về tình yêu thì em cũng cũng không biết chia sẻ với mọi người như nào, nhưng mà hiện tại về tình yêu thì em cũng rất là quý trọng những người con gái chung thủy và những người mà em rất là ghét những người mà nói dối hoặc là có những cái sự không thật thà trong cái cách trao đổi với nhau. Rồi. Em có tật xấu gì không? Em có cái tật xấu của em thì em nghĩ là nó cũng là một trong những trong cái ưu điểm của em, đó là sự thật thà và hay bị người khác lợi dụng quá. Quá thật đôi khi cũng bị lợi dụng ha. Dạ. Thôi bây giờ mình chia sẻ chút xíu về đường tình của mình đi bạn em gái. đã trải qua mấy mối tình rồi em? Dạ thì chuyện tình cảm thì em cũng đã từng trải qua một mối tình kéo dài nửa thập kỷ đó chị. Ghê vậy. Dạ. Thì em với bạn trai cũng chia tay cũng được 5 năm rồi. 5 năm rồi. Dạ. Quen lâu vậy, lý do tại sao chia tay? Dạ thì do bạn trai là lăng nhăng đó chị. Lại là cái điều đó là em không chấp nhận được ở chung một thủy người ha. đàn ông. Dạ. Cô gái này cô nói như vậy có nghĩa là cô sẽ rất là chung thủy ha, bạn trai yên tâm ha. Rồi không khi mà em phát hiện là em chia tay luôn hay là cũng có níu kéo? Dạ thì lúc mới đầu thì cũng kiểu như là em biết đó, thì anh bỏ người kia rồi cũng năn nỉ quay lại, xong em cũng đồng ý quay lại nhưng mà cũng chứng nào tật nấy. Dạ đúng rồi chị, nên là sau này quyết định là chia tay luôn. Rồi suốt 5 năm vừa qua em không có tìm hiểu ai thêm sao? Dạ thì cũng tìm hiểu nhưng mà em thấy không có hợp chị. Rồi thôi, một câu chuyện buồn. Bạn trai, tình trường mình sao? Tình trường của em thì em cũng chỉ có quen đúng một người, mà người con gái đấy thì hiện tại là cũng đang ở bên nước ngoài. Bọn em cũng đó là một trong những cái giai đoạn mà em cũng rất là khó khăn, thì nó cũng có những cái sự cố của tuổi trẻ, lúc đấy không tránh được cái sự nông nổi. Thì em chia tay cũng được 4 năm rồi và cũng không quen một ai cả. 4 năm qua là không có để ý tới ai luôn? Em có một cái tính cách của em là em rất là ra ngoài đường em cũng không để ý đến con gái, mặc dù biết là người ta xinh, nhưng mà em cảm nhận là tại sao, em đặt một câu hỏi là tại sao mình như thế này mà người ta không nhìn, tại sao mình đi nhìn họ làm gì? Trời, sĩ diện quá hả? Coi như bạn mình thế này tao không nhìn, cũng em vậy mà anh còn nhìn mà đừng có chi cô nào không nhìn, đúng không? Không vậy cũng tốt. Chảnh nha. Để chút tôi qua tôi nhìn coi sao. Thôi được rồi. Như vậy là chúng ta cũng đã có những cái mối tình mà đã qua rồi ha. Thành ra là mình bỏ qua đi, bây giờ mình tìm lại mối tình. Đây là có như mối tình đầu và cũng là mối tình cuối nha. Rồi, bạn gái muốn tìm một chàng trai như thế nào? Em gái. Dạ em chào anh xinh Linh. quá, chào em. Dạ em muốn tìm mẫu bạn trai của em thì ngoại hình thì cao 1m7 trở lên. Có luôn. Anh mét mốt được, anh mét mốt bẻ đôi không gãy được không em? Dạ thì khuôn mặt thì mũi đừng có thấp quá. Mũi thấp rồi sao? Dạ em không có thích thôi. Không thích mũi thấp hả? Dạ. Mũi thấp người ta dễ thương rồi sao? Dạ em cũng không biết nữa, em gặp rồi. Thôi giờ không thích mũi thấp đúng không? Dạ không thích. Bên kia thấp hả? Mũi này hơi bị thấp. Dạ mặt đừng có ốm quá. Đâu về em đi sửa được. Mặt này quá ốm. Gì nữa? Răng đừng có hô nữa anh. Răng đừng hô. Dạ. Hơi không có. Dạ không hút thuốc. Có hút thuốc không? Dạ không ạ. Không có luôn. Rồi gì nữa? Dạ được anh. Người đừng có gầy quá, nhưng mặt thì gầy, người cũng đừng có gầy. Người đừng cũng có phải gầy là nữa. mập luôn. Sao anh Linh? Thôi được rồi, anh nói vậy cho em trong lòng em gọi là băn khoăn chút thôi, rồi chút em nhìn em tự đánh giá thôi ha. Trời ơi trời. Nói chung là nãy giờ anh chụp, em coi anh mới chụp mấy tấm hình nè. Thôi, chụp tấm nữa rồi gửi qua liền nha. Em có email anh gửi qua liền. Đừng có làm bên nhà gái tôi hoang mang, yên tâm đi em, để đó. Rồi nói vậy để cho em lo lắng thôi, rồi vậy nó mới hồi hộp chứ. Nhưng thông báo cho em biết á, đây từng là cầu thủ bóng đá nha, đúng không em? Dạ. Cầu thủ bóng đá thì cũng chuẩn lắm nha. Đá ở vị trí lụm banh ý goalkeeper. Hả? Goalkeeper. Thủ môn hả? Dạ. Chụp gôn đó
Chụp 10 trận là vô đủ 10 trận cho em biết. Không, em chụp 10 trận vô được, nhưng mà em chưa chụp được cô nào. Chụp 10 trận vô đủ 10 trận, tức là vô sân đủ 10 trận á. Rồi yên tâm đi. Nhà trai thấy đàn gái là nhà trai chịu rồi đó, dễ thương lắm. Em cảm Mấy ơn người anh. mà đã từng là thủ môn á, đã từng nghe em chứ không phải hiện tại. Mà đã từng bây giờ hết chơi rồi, nó sồ ra, nó mập xấu lắm em ơi. Đã từng thôi. Em thích mập á chị à. Nhưng mà bây giờ á, mấy anh này nhiều khi á là em Em chào chị. hồi xưa trời ơi sốc quá. Trời ơi cái gì vậy, trời ơi. Đẹp không chị? Đẹp. Chị ơi cho em hỏi một câu này nhá. Bí quyết gì chị đẹp vậy? Chị đẹp tại vì chị chỉ thích nhìn những trai đẹp thôi, cái mình hưởng hương hoa cái đẹp của người ta nên mình đẹp. Em xấu. May quá em xấu hả? Sốc quá ha. Em hiểu nãy lý do anh Quyền Linh anh chụp hình vụ gì rồi. Trời ơi. Sao vậy chị? Khó nói em ơi, khó nói nên lời. Rồi bây giờ khoan đợi chị chút xíu nha. Cái anh này hồi đó anh làm cầu thủ ở Nha Trang phải không em? Em ngày xưa em thi đấu ở Nha Trang 5 năm và 5 năm. thi đấu ở Navibank và thi đấu ở Nam Định. Em tập trung U19, U20 quốc gia. Fan nữ nhiều lắm phải không? Phải không? Nói thiệt đi. Em dắt gái mà. Thì em nhát thôi nhưng mà người ta đâu có nhát em. Em cũng không biết là tại sao nhưng mà em đi ra đường thì con gái không thích mà con trai thích em. Gì kỳ vậy trời? Thì đó, kỳ vậy? hồi nãy anh nhìn là anh thích liền đó, chụp hình liền đó. Con gái không thích mà con trai thích. Dạ. Rồi lý do tại sao ra đường mà con gái đẹp thì lại không nhìn? Vậy là thích nhìn trai đẹp hay sao? Không phải, vì quan điểm của em cái đẹp đấy thì nó cũng không thể tồn tại mãi theo thời gian được. Và em cũng là một người của công chúng, tại sao em phải đi nhìn họ với họ không phải nhìn mình? Thì quay ngược lại, họ sẽ đặt câu hỏi mình xinh như thế này, mình đẹp như này, tại sao người ta không nhìn mình? Vậy là cuối cùng không ai nhìn ai hết. Không ai nhìn ai. Cuối cùng và cuối cùng thì chỉ có nhìn em thôi. Vậy thì bây giờ em mong muốn tìm mẫu người bạn gái như thế nào? Em nghĩ là hôm nay em đến đây gặp được bạn đấy thì em có một linh cảm, vì sáng nay trước khi đi đến đây là bạn em gọi điện bảo là dậy chưa Sơn ơi? Em bảo là mới ngủ dậy. Thì em đã lập trình ngay từ ngày trước khi đi ngủ là em sẽ dậy đánh răng rửa mặt rồi đi chùa. Trước khi đi chùa em sẽ đến đây rồi đón bạn em rồi đón bố của em và đến đây. Có nghĩa là hôm nay linh cảm trong người là tốt. Nhưng mà bây giờ em muốn tìm cái mẫu người bạn gái như thế nào? Em muốn tìm một bạn gái là trung thủy, thật thà và có một cá tính một chút, năng động một chút. Rồi. Cho hỏi câu cuối, câu này hơi riêng tư xíu. Thẹo trên mặt em là do đá banh hay là do do đá banh? Em đá banh là ngày chiến xưa thủ môn thì chụp banh phải không? ra banh thì chân gầm giày của cầu thủ hay lướt qua mặt và mi mắt các thứ. Cái banh nó bên đây mà em chụp cái nó cà xuống dưới phải không? Dạ, cái nó ra vậy phải không? Sao chị ngày xưa không theo bóng đá nữ nhỉ? Chị mê mấy cầu thủ. Theo bóng đá nữ thì chắc bây giờ em nghĩ chị thành ngôi sao chị rồi. Không làm gì được đâu, chị té hoài tại chị nặng á. Cảm ơn em nha. Dạ em cảm ơn chị. Rất là không biết là đẹp hay không nhưng mà nói chung là người ta sẽ nhìn. Đặc biệt người ta sẽ nhìn. Thôi bây giờ em cứ hỏi người thân của em đi. Dạ hôm nay em đi với anh họ của em, với dì. Rồi bây giờ em muốn nghe ý kiến của ai nè? Dạ em muốn nghe ý kiến của anh. Của anh ha. Em chào anh. Em chào anh. Chào anh. Anh thì anh nhận xét. Em chào anh Quyền Linh, chị Cát Tường và tất cả mọi người ở trường quay. Chào em. Theo em thì em với Uyên thì sống từ nhỏ với nhau cho nên tụi em rất là hiểu nhau. Thì em nhận xét về Uyên thì sống rất là tình cảm, rất là nói chung là cũng hơi lười chút thôi. Em cảm ơn anh. Nhưng mà về chuyện tình cảm thì Uyên trước giờ chỉ có một mối tình thôi. Dạ. Thì rất là từ sau cái mối tình đó thì rất là khó là kén chọn, tức là cũng có tìm hiểu nhưng mà ở mức bạn bè thôi chứ không có quen. Thì còn về bạn trai bên này thì em thấy thì theo như anh thấy á, thì về ngoại hình thì nó cũng không đạt về cái tiêu chí của em lắm. Nhưng mà đàn ông thì cũng không quan trọng cái ngoại hình như vậy. Thì về sự nghiệp công việc thì anh thấy cũng khá là ok, ổn định. Thì đó thì em nhận xét như thế. Tại chứ nhận xét về con trai nó cũng không phải là sở trường của em lắm. Nhận xét gái thì câu này được nè. Em cảm ơn anh nhiều. Rồi
Hôm nay mình đi với ai em trai? Hôm nay em đi thứ nhất cả bố nuôi của em hiện tại đang sinh sống ở thành phố Hồ Chí Minh và 3 người phụ huynh là 3 người anh đã giúp đỡ, và bố của em cũng là những người giúp đỡ cho em có được những ngày như hôm nay. Rồi bây giờ Rồi cho gặp bố nuôi đi ha. Hồi đó chào chú, xưa chú có đá banh không? Có luôn hả? Alo, thứ nhất Chào chú. hôm nay đến thứ nhất là chào Quyền Linh và thứ hai là Cát Tường. Dạ. Thứ ba toàn thể khán giả có mặt tại hiện trường hôm nay. Thứ nhất anh nhìn qua giới thiệu về cô bé thì bố thấy thì được đấy Sơn ạ. Thế còn tùy hiểu trong cái lúc mà các bạn hẹn hò và tìm hiểu thêm thì xem thấy là cảm thấy phù hợp với đúng với tính tình Sơn, đối nghịch cả tính tình. Sơn thì người con trai thì quá thẳng thắn và hiền, nhút nhát, còn cô bé này có cái cá tính rất là tốt, thì hai bên nó hỗ trợ thì bố thấy về sau tương lai của các con là được, vì bố thấy là hai bên đều có nghề nghiệp đầy đủ, vì thấy tư cách của các hai bên thì bố thấy là được đấy con ạ. Dạ con cảm ơn bố. Cảm ơn Rồi bố. cảm ơn chú. Bây giờ á, là tụi anh sẽ mở rào cho hai bên gặp mặt ha. Nhưng mà theo anh trước khi mở rào mình làm láng hết chỗ này luôn được không? Cho nó ấn tượng nữa, chứ mình làm láng hết rồi nè. Chừa hai bên đây thôi. Hay mình làm được. Giống như mình làm bên nhà gái em hoang mang rồi nha anh lên. lên. Chớp rồi nè. Anh có tông đơ làm sẵn luôn nha. Được, ok anh. Nha. Ok. Thấy chưa, làm giống như mở ra giống như trái bóng luôn Dạ, đó. vâng. Được ha. Vâng, ok. Kéo rèm nha. Mở rào. Rồi. Dạ, em cảm ơn anh. Chuẩn bị để xem anh chàng này thế nào nha. Chào em. Chào anh. Chào em, anh có một món quà tặng em. Món quà thứ nhất là cây xương rồng. Và anh muốn nói với em rằng thời gian dù khắc khổ như thế nào, cây xương rồng này nó vẫn sống mãi. Dù ở sa mạc hay là ở môi trường tốt, nó vẫn trường tồn như tình cảm của anh sẽ dành cho em. Dạ, cảm ơn. Món quà thứ hai là anh sẽ muốn đeo cái này cho em. Đó là một chiếc đồng hồ. Và anh muốn nói với em rằng thời gian sẽ chứng minh cho anh biết tình yêu của anh dành cho em như thế nào. Chu đáo quá ha. Rồi. Chắc có thể là do anh gặp em lần đầu anh run quá. Dạ. Tay run dữ vậy. Mai kiểu gì học trò em cũng kêu vào sao thầy run thế. Cao dữ ha, thủ môn cao ghê ha. Tướng roi ra, chắc dữ. Tôi dòm gà, dòm chân cẳng rồi. Ok. Rồi em cảm ơn. Em thì em có món quà tặng anh là một quyển sách. Quyển sách này thì nói về ẩm thực của quê hương em. Thì em mong là nếu mà chúng ta có hẹn hò thì em sẽ đưa anh về quê và ăn hết tất cả những món như quyển sách này. Ok. Anh muốn ôm em được không? Dạ. Vậy mà ông nói đi đường gặp gái không nhìn. Phương Tây mà anh. Rồi bây giờ sao? Bây giờ cảm nhận về đầu tiên gặp nhau như thế nào? Anh sẽ lady first cho em nói trước. Dạ. Em có cảm nhận gì về anh? Dạ, anh thì em thấy anh tướng tá thì cũng được. Tại sao cũng được? Mặt anh hơi ốm quá. Em là em muốn người mặt tròn chịu, tại vì mặt em là ốm lắm rồi. Anh nghĩ là không phải một phần do tự anh lo cuộc sống của anh nên không có thiếu một cái bàn tay chăm sóc của người phụ nữ. Thì đâm ra lúc đấy anh chưa thể mập mạp được. Thì anh lên 17, hiện tại bây giờ anh đang là 72 cân. Nếu anh lên 75 cân thì lúc đấy chắc là anh sẽ mập hơn. Ăn hết cái cuốn sách đó là mập mà em lo gì? Em cũng nghĩ vậy. Em muốn ở đây anh nhiều gì đồ đó ăn mà. em góp ý luôn đi để anh thay đổi luôn. Muốn gì đó em nhìn anh góp ý luôn đi. Dạ, đầu tóc của anh có thay đổi được không vậy? Nếu em muốn anh thay đổi, anh sẽ vì em để thay đổi. Dạ, vậy là Em còn hỏi gì nữa không?
Dạ không, em chỉ cần anh ăn mập lên xíu cho mặt nó đầy đặn ra thôi. Ok. Rồi cái tóc nữa thay đổi nữa. Thôi kệ đi em, vậy cho vui muốn em cạo ơi, ra luôn đường hay nhiều là người nhìn. em muốn cạo luôn hay là hớt giống như trái Dạ bóng? thôi. Em bóp ý luôn đi. Dạ nếu mà cạo thì cạo luôn, còn không thì để tóc bình thường chứ đừng có Anh có cạo một như quan vậy. điểm, không phải anh có một quan điểm ấy. Sự gai góc ở bên ngoài không thể đánh giá được con người bên trong. Và khi em có thể nhìn thấy hình ảnh bên này, nhưng mà ở bên trong tâm hồn của một người nó sẽ làm cho em lay động về điều đấy. Anh yếu đuối lắm, dễ vỡ lắm em ơi. Dạ. Em nhìn cây xương rồng không? Dạ. Anh sẽ là sự gai góc đó và anh sẽ luôn luôn bảo vệ em. Rồi bây giờ vô chuyện tình yêu đi nè. Bây giờ là yêu xa. Cô này là ở anh có ngại yêu xa không? Đó. Với anh ấy thì anh chưa bao giờ quan trọng chuyện xa hay gần. Quan trọng là tình yêu của anh dành cho em nó có đủ lớn để mình rút ngắn khoảng cách đấy hay không. Bây giờ hẹn hò sao? Em thấy anh là người như thế nào về tính cách, về con người, về mọi thứ? Dạ thì em thấy anh cũng là một nhìn thì cũng chững chạc, cũng biết nghĩ cho người khác. Là anh bảo anh không thích con gái lăng nhăng, anh thích chung tình thì em nghĩ anh cũng là một người chung tình, thì cái đó em rất là thích. Anh cảm ơn em. Em có hỏi gì về anh nữa không? Dạ. Nếu vấn mà đề không là hỏi... em trai hỏi em gái nhà ở Ninh Hòa là ở đâu, đường xá đi sao, Rồi. hẹn một ngày mấy lần. Ninh Hòa, em ở Ninh Hòa anh cũng có bà ngoại nuôi ở ngoài đấy. Vì Em ở Ninh Hòa thì em ở nông em ở thôn chỗ chứ nào? không phải thị xã, em ở xã. Anh không quan trọng về điều đấy. Dạ. Quan trọng là chúng ta sẽ gặp nhau như thế nào. Hiện tại bây giờ em muốn anh gặp em như thế nào? Dạ thì anh là con trai, đương nhiên là anh sắp xếp thời gian để về quê chơi. Anh có một câu hỏi thực sự là vì công việc của anh ấy hiện tại bây giờ vừa làm với các bạn nhỏ nhiều như vậy, em có cảm thấy là thiệt thòi không? Dạ không sao anh, thì lúc nào rảnh thì có thời gian thì gặp nhau thôi. Vì anh làm việc thì không theo một cái lập trình nào hết. Có thể là ngày hôm nay thích, ngày mai anh sẽ bay ra với em luôn. Dạ, thì em làm việc, công việc của em thì nó cũng rảnh. Ban ngày thì làm thôi, còn buổi tối lúc nào cũng rảnh hết. Nhưng mà một ngày ví dụ cả thời gian làm như vậy, em có khi nào em sẽ vào đây không? Dạ thì cuối tuần em nghỉ thứ bảy chủ nhật. Nếu mà em thích, trong lòng em muốn thì em sẽ bay vô thôi, chứ không có gì hết á. Nhưng mà ngày kia em còn ở đây không? Ngày Chủ nhật. Dạ chủ nhật thì đám hỏi của em gái em ở Phan Thiết. Thì trong ngày thứ bảy em sắp xếp em về đó. Tại sao phải là chiều nay mà là ngày kia? Vì hôm đó là ngày sinh nhật của em. Nếu vậy thì em sẽ bay ra ngoài kia tổ chức sinh nhật chứ. Đi xuống thì nếu luôn được thì anh đi cùng em về Phan Thiết ăn đám hỏi rồi tổ chức sinh nhật ở đó luôn. Có một cái anh xin lỗi là đến hiện tại thực tế là anh sẵn sàng đi cả em. Nhưng anh lại có một cái sự kiện chuẩn bị tổ chức cho các con khoảng tầm 200 bạn để chơi bóng đá và thi đấu bóng đá. Nên anh nghĩ là trong một cái thời gian tích tắc ngắn nhất anh sẽ ra với em. Nhưng mà nãy anh nghe có chi tiết rất hay. Bà má nuôi của em ở Ninh Hòa hả? Không, ở đâu? Bà ngoại. Bà ngoại nuôi. Dạ. Ở đâu? Ở Khánh Hòa. Khánh Hòa ở đâu? Quán cơm Hoàng Văn Thụ. Tức là gần Ninh Hòa. Không, ở trong thành phố, ở Ninh Hòa, ở ngoài thôn. Dạ. Rồi có em gái nuôi nào ở Ninh Hòa không? Dạ không. Nhiều người nuôi quá. Nhiều người nuôi quá. Nếu mà có bà ngoại nuôi ở đó thì cũng là một điều kiện thuận lợi đúng không? Dạ. Đó em phải hỏi cái địa chỉ ở đây là xã nào này kia để mình biết về chứ đúng không? Em nghĩ là sau chương trình thì em sẽ lấy của bạn về thông tin, rồi hai đứa bọn em sẽ đến em sẽ tự đi. Tự đi chứ không. Thế cái kế hoạch kết hôn như thế nào? Kế hoạch kết hôn của em thì em nghĩ chỉ khoảng 4-5 tháng. Hỏi bạn gái coi bạn có Em chịu có muốn điều đấy không? Dạ em thì chỉ cần bây giờ chỉ người phù hợp để em kết hôn. Anh có phù hợp với em không? Làm sao người ta trả lời câu đó được?
Bây giờ anh có một cái văn hóa của bọn anh rất là Tây, và bọn anh cũng rất là thoáng. Khi mà suy nghĩ như thế nào anh sẽ hỏi em như vậy, và chúng ta sẽ trả lời bằng suy nghĩ của mình đang nghĩ. Đó là rất là thật. Ví dụ nhà anh nói là anh rất là thích em, thì anh sẽ nói rất thích, và anh nói sự thật điều đó. Và anh cũng muốn từ khía cạnh của em nói thật với anh. Và sau này chúng ta có những cái sự khúc mắc thì chúng ta có thể chia sẻ nhau bằng suy nghĩ đó. Nếu mà bây giờ ví dụ khúc mắc mà em để lần sau hoặc một tuần sau em nguôi dậy, thì lúc đấy em quay trở lại ngược lại đấy, em tháo cái nút thắt đấy, thì anh lại cũng không, thực sự anh không thích, mà anh muốn thực sự là giải quyết ngay lúc mà mình đang khúc mắc. Em có nóng giận không? Dạ, tính em thì hiền lắm, em ít có giận, nhưng mà nhiều khi khó chịu thôi. Em có ghen không? Dạ ghen thì ai cũng ghen hết, nhưng mà em thì ghen ít thôi. Ok, nếu mà khi mà em khó chịu thì anh sẽ đặt câu hỏi với em. Đây, anh sẽ đặt câu hỏi. Em ơi, lúc này em đang khó chịu về vấn đề gì? Dạ, hiện tại thì em không có khó Không, chịu ví gì dụ hết. anh sẽ đặt câu hỏi, trong tương lai anh sẽ đặt câu hỏi như vậy. Em khó chịu về điều gì? Em có thể chia sẻ cho anh, nói với anh để anh khắc phục. Đó. Dạ. Tính em thì cũng thẳng tính, lên là em khó chịu, em không có cần anh hỏi, em nói thẳng luôn. Bây giờ đặt một vấn đề ra, nếu như hai bạn đồng ý hẹn hò với nhau và tiến xa hơn nữa, chúng ta sẽ ở đâu và làm gì để phát triển kinh tế? Thử nghĩ xem nào, chàng trai của tôi. Em nghĩ là em thích cuộc sống trong Sài Gòn, vì nó cho em sự tự do thoải mái. Em nghĩ sao về điều đấy? Em thì em thích xa nhà. Ví dụ từ nhỏ thì em cũng lại muốn đi học xa, đi lập nghiệp xa, nhưng mà ba mẹ không có cho, cứ ở Nha Trang rồi đi về. Nên là em cũng muốn là bây giờ em kiếm một người nào đó ở xa, nhưng mà người ta đủ điều kiện để mà lo lắng, yêu thương, chăm sóc cho em. Thì lúc đó ba mẹ em mới đồng ý gả em đi. Đó, em có đủ điều kiện để lo cho cô gái ấy, lo cho tương lai cô gái ấy sau này, thậm chí là lo cho con của hai đứa, đúng không? Có chuẩn bị điều đó chưa? Em có chuẩn bị điều đấy, và anh nghĩ là em sẽ về đội của anh sẽ đưa em thành ngôi sao. Nhưng vấn đề em có đủ để lo cho cô ấy rời xa nhà quê cô ấy để vào thành phố với em hay không? Em có tin anh không? Dạ thì cái chuyện Cũng đó chưa. Để thời gian trả lời. Đúng rồi, em hỏi câu đó thì cô gái không thể nói anh được. sẽ nói là những gì anh nói ra anh sẽ làm được. Anh đủ điều kiện để lo cho em. Được, đó. Nếu nói thẳng như thế là được ha. Bây giờ anh thấy em Trái banh nè, chốt trái banh đó, nè. em bây giờ em thể hiện cái tài năng của em cho cô ấy xem đi, để thuyết phục cô ấy trước cái đã. Với cái câu chốt hồi nãy là được rồi đó. Còn chuyện gì đến thì tùy cô gái nha. Rồi. Dạ không sao. Em cuộc chơi mà, em sẽ chấp nhận tất. Bây giờ em sẽ tâng bằng đầu với mọi người một chút thôi, vì ở đây nó cũng không có sân khấu lớn và ánh đèn thì em cũng sẽ không thể nào. Rồi, bắt đầu đi em. Ở đó được rồi á, bắt đầu. Thôi được rồi, nói chung điều kiện đây không có nhiều để cho em làm ha. Thôi được rồi, bây giờ nãy giờ nói chuyện qua lại thì anh nghĩ rằng em gái cũng đủ bản lĩnh để quyết định chúng ta nên bấm nút hay không bấm nút. Điều đó tùy thuộc vào các bạn, tùy thuộc vào trái tim của các bạn, tùy thuộc vào sự suy nghĩ của các bạn nha. Đây là một nửa yêu thương của mình, có phải hay không? Đây là người mình phải tin tưởng hay không để giao phó cả cuộc đời mình. Mình có vào thành phố được hay không? Hãy suy nghĩ thật kỹ nha em gái. Có, cho em xin nói một câu nói đi thôi. em. Là em yêu. Có hai người phụ nữ anh sẽ quỳ trước mặt để cầu hộ. Đó là mẹ anh và em. Và trong tương lai anh sẽ làm điều đấy với em. Chúng ta đến đây và đó là cái duyên, nên anh sẽ rất muốn đi cùng cả em những đoạn đường cuối cùng. Chuẩn bị. Liệu họ có bấm nút hay không? Chúng ta chờ xem. 3 tiếng đếm, bắt đầu. 1 2 3. Hết thời gian. Hết thời gian. Bấm nút chứ không phải là đập nút. Bấm.
Em trai có bấm không? Có, em bấm mà. Đập bể, đập nhấn nút chứ không phải là đập cái nút, nhấn. Đó. Em gái có bấm nút không? Dạ không anh. Không Rồi, bấm. mời em. Nào. Anh thực sự anh rất muốn em gái bấm nút. Thật sự như thế. Lý do tại Bởi sao đây là không một bấm? chàng trai rất là chân thành. Anh đã nói đến mức như thế. Và anh ấy cũng ấn tượng, cũng đẹp trai, cũng chân thành đấy chứ. Nhưng lý do tại sao vậy em gái? Em không phải là em không bấm nút, là không phải là em không thích ảnh, mà em còn một chút gì đó suy nghĩ nên là em không bấm. Thôi cái đó là quyền của em. Chúng tôi đã cố gắng để kết nối hai trái tim lại với nhau, nhưng vẫn còn một chút băn khoăn nào đó, một chút phận nào đó mà tươi gắn lại với nhau ha. Chị cũng hơi bất ngờ là em không bấm á, chị rất tiếc, nhưng mà Rất- có thể á, để hiểu với phụ nữ là có thể em quyết liệt quá mà thời gian thì còn ngắn quá, cổ ấy chưa kịp cảm nhận. Mà ở đây trên sóng truyền hình thì em quyết liệt quá nên cổ hơi ngại, cổ cần thời gian hơn. Biết đâu bây giờ không bấm nhưng sau này các bạn sẽ tìm hiểu rồi làm bạn với nhau sau cái sân khấu này ha. Rồi, Biết đâu. như vậy là chúng ta đã để lỡ một cơ hội, vẫn là cuốn sách của bạn. Không sao. Dạ không, Đây. quyển này thì anh cứ đọc đi, rồi nếu có dịp anh về quê em thì em vẫn đưa anh đi hết, ăn hết Đây quyển quà này. của em, cứ cầm. Rồi, Làm chúc kỷ các bạn niệm. sẽ sớm tìm được một nửa yêu thương của mình. Chúc các bạn sớm tìm được hạnh phúc của mình. Và chúc các bạn thành công, hạnh phúc. Cảm ơn các bạn. Cảm ơn. Ủa có tặng quà không mà sao đứng hoài không lên vậy? Trời ơi. Đây. Mỗi người một cái gối tự nằm ngủ riêng. Còn nếu không ấy thì đưa lại cho tôi. Đây, một cặp gối của nệm cao su Đồng Phú Dạ, cảm ơn. gửi tặng các bạn. Bạn trai có muốn nói gì không? Cảm xúc của em hiện tại Cảm bây giờ? xúc của em ấy, thì cũng có hụt hẫng, nhưng mà không sao. Vì cuộc chơi, mình phải biết chấp nhận cuộc chơi. Và em đã làm tất cả những cái gì với bạn. Nếu mà sự đón nhận của bạn không có thì đó cũng là do duyên số thôi. Không Có sao duyên cả. mà không có phận với nhau nha. Không sao cả ha, hy Không vọng sao. là mình sẽ sớm tìm thấy Dạ. hạnh phúc của mình trong tương lai. Rồi, Rồi cảm ơn hai em bạn. về Thủ Đức, bên kia về Ninh Hòa. Đây. Không sao, có hàng triệu cô gái sẵn sàng bấm nút cho chàng trai, và hàng triệu chàng trai cũng sẵn sàng bấm nút cho cô gái. Hãy liên lạc với chúng tôi với chương trình Bạn Muốn Hẹn Hò các bạn nhé. Như vậy là ngày hôm nay một cặp đôi bấm nút và cặp đôi không bấm nút, một sự nối tiếc, hụt hẫng một chút xíu, nhưng cũng hạnh phúc bởi vì cặp đôi đầu tiên rất là dễ thương. Thưa quý vị, thật tiếc là vì các bạn chưa may mắn nhận được suất chụp hình cưới trọn gói từ hệ thống cửa hàng dịch vụ ngày cưới Island. Và bây giờ thì chương trình của chúng tôi... Và rất tiếc là chiếc TV Aquino 40 inch trị giá 5.950.000 đồng vẫn chưa có chủ nhân. Thưa quý vị khán giả xem truyền hình cũng có thể nhận được quà tặng là một chiếc TV Smart TV Aquino 32 inch trị giá 4.690.000 đồng nếu như các bạn trả lời câu hỏi của chương trình thông qua fanpage Bạn Muốn Hẹn Hò. Và ngay bây giờ các bạn tại phim trường cũng có thể có cơ hội nhận được chiếc TV này. Bây giờ chúng ta hãy lấy cái phiếu thăm của mình ra để chuẩn bị chương trình bốc thăm may mắn. Rồi, ai có phiếu mình bóc ra nha. Rút số nào trúng số đó. Một cái tivi. Ai không xài tivi bán lại cho tôi mua hết. Con số đó là, ai biết con Lương không? Mệt với lẹ đi cho rồi. 29. 29. Bạn nào có số 29 mời bước lên sân khấu. 29. Nhanh lên em. 5 4. Trời ơi, trúng tivi mà chỉ ngồi im ru à. Trúng tivi mà không muốn nhận hả em? Rồi em bước lên sân khấu đây. Trúng tivi mừng, nó chạy lên liền chứ. Trúng tivi mặt buồn. Nhà em có tivi rồi hả? Hả? Có chưa? Rồi mời em gái qua đây. Có tivi chưa? Đổi tivi mới nha. Đây gửi tặng cho Không bạn. có bán lại tivi này, anh mua là 200.000 á. Đây là một chiếc Smart TV 32 inch trị giá 4.690.000 đồng đến từ Aquino, tinh hoa công nghệ thăng hoa cảm xúc, gửi tặng em. Khán giả Nè. may mắn nhất ngày hôm nay. Em gái cầm này xuống kiểm tra lại nha. Chúc mừng nha. Rồi.